Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ nói với nhau về việc thấu hiểu một người, là chúng ta sẽ thấu hiểu cái gì. Tại vì thấu hiểu rồi thì mới có thể yêu thương, không thấu hiểu thì không thể yêu thương được. Yêu thương một cách sai cách sẽ sinh ra đau khổ nhá. Rồi hôm trước thì chắc là tuần sau tại vì tuần này thì cuối tuần này đấy, thứ bảy chủ nhật chúng ta sẽ có 2 ngày nói về tình yêu hôn nhân tỉnh thức, để mà chuẩn bị cho chúng ta đến với một cái khóa được gọi là khóa tình yêu hôn nhân tỉnh thức vào ngày 17 tháng 9. Thì cuối tuần này chúng ta sẽ có cái trao đổi 2 ngày về tình yêu hôn nhân, và có thể trong 2 ngày đấy thì thầy cũng sẽ chữa lành trực tiếp cho nhiều case study, nhiều cái tình huống mà chúng ta gặp phải trong đời sống. Nhiều người đang gặp những cái thách thức về tình yêu hôn nhân thì chúng ta sẽ chữa lành trực tiếp. Đấy, cuối tuần này thứ bảy và chủ nhật. Thì sang tuần sau thì chúng ta sẽ có thể là một buổi 2 buổi chúng ta sẽ live stream về cái chủ đề liên quan đến con cái, để mà cuối tuần sau chúng ta sẽ có một khóa học 2 ngày về cuối tuần về con cái nha, về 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 mối quan hệ cha mẹ con cái, về cha mẹ tỉnh thức. Về cha mẹ tỉnh thức, thế nên rằng là tuần này thì đấy chúng ta có thêm một buổi này, tại vì thực ra là ngày mai là hạn cuối cùng cho cái khóa thức tỉnh nguy sống. Ngày mai là hạn cuối cùng cho cái khóa miễn phí thức tỉnh nguy sống 3 tháng. Ừ. Thì dịp trước đây thì thầy hay để cho ban tổ chức sau 2 tuần vẫn có khả năng gọi là tuyển thêm học viên, nhưng mà hiện tại thì lực nhân sự của Bailey bị mỏng ấy, nên mình sẽ không làm được việc đấy, vì khi mà cho học viên vào sau là phải tổ chức rất nhiều việc. Thế nên là chốt là mùng 6 tháng 9 khai giảng, nhưng mà ngày mai thì mình sẽ đã chốt lại học viên rồi, để mình chia đội nhóm. Hiện tại thì cũng gần 300 thành viên rồi, gần 300 người đăng ký cái khóa thức tỉnh mũi sống K37. Đấy, chúng ta đều là khóa miễn phí, nhưng chúng ta cần phải rất là nghiêm túc học tập trong 3 tháng, vì đây là cái khóa quan trọng nhất trong cuộc sống của chúng ta. Tại vì mình đã trải qua quá nhiều các lớp học rồi, thế nên là cái việc mà nó đã có cái thực chứng trong cái việc chuyển hóa thân tâm, nó đã có cái thực chứng trong cái việc mà thay đổi cái cuộc sống của chúng ta một cách rất là sâu sắc. Vì những kiến thức này đã được thầy cũng như là trải nghiệm qua rất nhiều lớp học, để nó có một cái tính thực tiễn đạo ở trong đời sống, mà mang lại an vui hạnh phúc một cách rất là sâu sắc. Nên là chúng ta cần rất là nghiêm túc, chúng ta cần rất là quyết liệt. Nếu chúng ta thực sự cảm thấy đủ khổ rồi, chúng ta thực sự cảm thấy đủ khổ rồi, đủ vất vả rồi, đủ mệt mỏi với cuộc đời này rồi nha, thì chúng ta sẽ quyết liệt, chúng ta sẽ quyết liệt dấn thân trên cái hành trình tỉnh thức. Nếu mà thực sự chúng ta đã quá vất vả. Trên Zalo, trên TikTok thầy không biết bạn Hồng Lam là bạn nào đâu nhé. Thầy chưa biết bạn Hồng Lam là bạn nào, thế nên mọi người sẽ không inbox với những cái thành viên mình chưa biết nhé. Mọi người chỉ trên TikTok, mọi người chỉ nên nhắn tin vào trong cái TikTok của thầy thôi, chứ mình không chat, tại vì trên kênh TikTok là bên thầy không có thành viên nào đang chăm sóc cái kênh TikTok hết, online hết. Ừ, thế nên là mọi người không nhắn tin riêng cho bất kỳ ai nhé. Mọi người không nhắn tin riêng cho bất kỳ ai, chỉ chat trực tiếp vào kênh TikTok, hoặc là xem cái kênh TikTok hoặc livestream trên TikTok. Nhưng không có những cái thành viên khác mình không biết nha, mình nhảy vào nhắn tin không hợp lý với những người khác là không được nha. Nhớ là kênh TikTok của thầy không có bất kỳ thành viên nào đang chăm sóc, nên mình không nhắn tin inbox cho bất kỳ ai. Rồi nhắn tin trực tiếp vào kênh TikTok. Thì đấy, cái khóa thức tỉnh Mỹ sống nó rất là quan trọng, nhưng mà đặc biệt quan trọng với những người có nhiều nỗi khổ niềm đau, những người thực sự không muốn sống một cái cuộc đời vô minh và khổ đau thêm nữa, những người thực sự đang cảm thấy rất là bế tắc cuộc sống, hoặc rất thực sự muốn thấu hiểu về bản chất cuộc đời nó là cái gì, để mà mỗi một giây phút mình sống với vợ chồng, cha mẹ, con cái, đấy, mình sống với bất kỳ cái mối quan hệ nào, hoặc tiền bạc, danh vọng, địa vị nhá, thì mình đều có cái khả năng
gọi là nhìn nhận ra đúng cái bản chất của sự thật. Tại vì đạo pháp nó rất là sâu sắc và nó có khả năng xử lý mọi vấn đề trong cuộc sống của chúng ta đi đến từng chi tiết một. Nhưng mà vì chúng ta chưa có duyên, thế nên là chúng ta chưa hiểu nó một cách sâu sắc, chúng ta chưa được cái cơ hội để học một cách toàn diện, học một cách trọn vẹn, học một cách dễ hiểu nhất về cái tiến trình liên quan đến đạo ở trong đời sống. Thế nên là chúng ta mới thấy nó xa xôi, chúng ta mới hiểu lầm về nó và chúng ta mới không nghĩ rằng nó có cái giá trị sâu xa với cuộc đời, mà chỉ nghĩ nó là một cái gì đấy thuộc về tâm linh, lên trên chùa thắp hương khấn Phật xong rồi kiêng khem cái này cái kia để mà hy vọng xin được cái này xin được cái nọ nha. Thế nên là đấy, cái đấy là cái chúng ta phải để ý. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ chia sẻ thêm về cái chủ đề liên quan tình yêu hôn nhân. Thì thực ra là mọi người vẫn hay nói là vì sao các vị thầy dạy về tình yêu hôn nhân, thế không dạy về tình yêu hôn nhân thì dạy về cái gì? Nó chỉ có từng đấy mối quan hệ thôi, cha mẹ vợ chồng con cái, mà bây giờ mọi người khổ đau phần lớn vì các cái mối quan hệ. Nên các vị thầy có cái sự hiểu biết, có cái sự sâu sắc, có cái sự thấu hiểu về tất cả các vấn đề đấy nhé, mà không chia sẻ với đại chúng nhé, thì đại chúng sẽ sống kiểu gì? Pháp hay đạo nó phải có cái giá trị thực với đời sống, nó phải có giá trị thật với đời sống, đúng không? Nó phải có giá trị thật với đời sống và nó phải ứng dụng được vào cuộc đời. Và Đức Phật dạy hết. Đức Phật dạy về tình yêu, về hôn nhân, về cách làm chồng, cách làm vợ, cách chi tiêu tài chính, cách làm con, cách làm cha mẹ. Trong 49 năm hoàng pháp của Đức Phật là Đức Phật dạy về tất cả mọi thứ, tùy cái nhân duyên, tùy cái căn cơ của chúng sinh, nên Đức Phật dạy về rất nhiều thứ. Nên sau này thầy có cơ hội, khi mà thầy rảnh một xíu, thầy sẽ lục lại hết tất cả các cái bài kinh của Đức Phật đã dạy, thì thầy sẽ lần lượt giảng từng cái bài kinh một cho mọi người xem. Đấy, thì là kinh của Đức Phật nhưng nhiều khi mình bận quá, thế nên là mình hay giảng những cái gọi là ứng dụng thực tế. Đấy, chứ không mà đi sâu sắc vào từng bài kinh thì Đức Phật đều dạy hết rồi nha, đều dạy hết rồi. Thế nên là ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục đi về chủ đề, xem là hôm trước chúng ta đã giải tỏa được phần nào cái vấn đề liên quan vợ chồng con cái chưa. Hôm trước chúng ta cũng trả lời rất nhiều cái câu hỏi liên quan vợ chồng con cái rồi đấy. Hôm nay trước khi được vào đầu chúng ta cũng tiêu hóa một chút câu hỏi nhỉ, một chút vấn đề vợ chồng con cái để cho bạn nào đang khắc khoải, đang gặp những cái thách thức trong mối quan hệ vợ chồng con cái thì chúng ta được giải tỏa luôn, trước khi chúng ta đi sâu vào việc là gì, học cái cách thấu hiểu người khác ra sao nha. Nghịch cảnh không có vấn đề gì cả, nghịch cảnh không có vấn đề gì cả, nghịch cảnh là bản chất tự nhiên của đời sống nha. Nghịch cảnh là bản chất tự nhiên của đời sống. Ví dụ như chúng ta gặp bão tố, chúng ta đã gặp mưa lụt, chúng ta gặp sóng thần động đất Covid, thì bản chất tất cả những thứ đấy xảy ra đều là một tiến trình tự nhiên của đời sống, không phải việc chúng ta thích hay không thích, muốn hay không muốn mà nó không xảy ra. Nó xảy ra theo đúng cái tiến trình tự nhiên của khí hậu, của thời tiết, của môi trường. Đấy, ví dụ như chúng ta sinh ra trong gia đình giàu có hay nghèo khó, chúng ta sinh ra xinh trai đẹp gái thông minh giỏi giang hay không, là đều là từ nghiệp quả của chúng ta. Mọi người hình dung, đấy là từ nghiệp quả của chúng ta, nên chúng ta phải hiểu rất rõ như vậy. Nếu chúng ta có nghiệp quả tốt thì chúng ta đã sinh ra với một cái thân tướng tốt đẹp, chúng ta sinh ra với cái việc có trí tuệ, chúng ta sinh ra với gia đình rất là đàng hoàng tử tế giàu có hạnh phúc nha. Có những người sinh ra thì họ rất là thông minh giỏi giang, họ rất là giỏi toán học, họ rất là giỏi âm nhạc, họ rất là giỏi nghệ thuật diễn xuất, đấy, vẽ, bất kỳ cái gì. Đấy, còn chúng ta sinh ra thì lại có riêng của chúng ta. Và có những người sinh ra lại mù câm điếc bẩm sinh, có người sinh ra mất cha mất mẹ, con đứa trẻ sinh ra thì bị trầm cảm tự kỷ, bị lùn, hay là bị những cái dị tật bẩm sinh vân vân. Thế nên là cái cách chúng ta hiểu được rằng là gì, chúng ta đến với cuộc đời này là vì một cái tiến trình tự nhiên, chúng ta không phải muốn đòi hỏi nó thế này hay thế khác mà được, tại vì cái đấy là thuộc về nghiệp quả quá khứ. Nó giống như sáng nay chúng ta đã lỡ ăn một cái gì đấy thì bây giờ chúng ta bị đau bụng, chúng ta không thể quay ngược lại lúc đấy, giá như lúc đấy mình không ăn được, bây giờ mình bị đau bụng thì mình biết để lần sau mà bây giờ mình đi chữa đi, xong rồi lần sau mình ăn cái gì mình phải thận trọng hơn một xíu. Thì giống như mình đã sinh ra trong kiếp sống này rồi, mình không thể nào nói mình chui quay trở lại xong mình chọn một kiếp sống khác được.
Vì cái nghiệp quả nó thế. Mình lỡ đi sai luật giao thông mà cảnh sát đã bắt rồi, đang sắp sửa phạt mình rồi. Vì cái nghiệp quả của mình có thể xin anh đấy, anh ấy hoan hỉ thì anh đấy gọi là xử nhẹ cho mình, anh không hoan hỉ thì đấy là cái nghiệp của mình. Đấy thì cái gì đã qua rồi là mình phải hoan hỉ, và cái gì đang đến là mình phải chấp nhận, vì khi mà đủ ngày đủ tháng đủ nhân đủ duyên thì quả nó trổ ra thôi, không có cách nào khác. Cách chúng ta có thể làm đấy là gì? Chuyển hóa bản thân mình cho nó sâu sắc, mình trở nên trí tuệ, mình trở nên có tình thương, mình tạo ra rất nhiều phước trên cái hành trình của mình, để lỡ mà những cái nghiệp quả nó trổ ra thì mình có trí tuệ để ứng biến, mình có phước lành để mà hóa giải, mình có tài chính, mình có mối quan hệ, mình có mọi thứ mà mình đã vun bồi trong cái phút giây hiện tại này, để mà khi gặp những cái quả ví dụ như là sóng thần động đất cháy cháy nổ, biến đổi khí hậu, hoặc là Covid, những thứ đấy nó giống như kiểu cái nghiệp quả nó sẽ xảy ra, rồi ngày mai mình sẽ phải đối diện với cái việc rằng là tự thân mình phải đối diện với toàn bộ việc đấy. Mình hiểu không? Thế nên là chúng ta thấy là nghịch cảnh không phải là vấn đề gì xấu, nghịch cảnh chỉ là một tiến trình tự nhiên của nhân quả, mà chúng ta đã gieo những cái hạt giống thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đón nhận mà thôi. Quan trọng chúng ta có trí tuệ, chúng ta có sự thấu hiểu, chúng ta có cái sự sâu sắc để mà chúng ta biết cách đối diện với những cái nghiệp quả đây như nào cho phù hợp hay không thôi nha. Rồi, có một bạn tên là Ngọc Hòa: con mệt mỏi quá thầy ạ. Chúng con ly hôn khi vẫn còn tình cảm với nhau. Chúng con ly hôn chân tình nha, khi không thể hóa giải những bất đồng, giờ cả hai nuối tiếc nhiều, đều không đành buông tay nhau thầy ạ. Ngọc Hòa kìa. Ừ. Đấy, Ngọc Hòa còn hối tiếc giống chị không? Cái gì thế? Hiểu không? Thầy cũng đã trải qua cái cảm xúc đấy rồi. Vì sao yêu nhau không đến được với nhau? Cuộc sống nó phức tạp lắm. Tâm thức con người nó phức tạp lắm. Nhiều khi mình thương nhau nhưng vì nỗi khổ, vì niềm đau, vì tổn thương, vì sợ hãi với nhau, mình không dám tha thứ cho nhau, mình không dám chấp nhận nhau, mình không dám làm, thì thôi để cho nó bước qua chứ có gì đâu nghiêm trọng. Đúng không? Quan trọng nhất là mình trở nên vững chãi, mình trở nên trưởng thành, mình trở nên dễ thương và đáng yêu nhé. Thì tại vì bản chất là hiện tại chúng ta chưa chấp nhận được nhau, chúng ta chưa về một mối, chúng ta chưa sẵn sàng kết nối lại, là vì nội lực của hai người còn yếu. Bản chất bây giờ quay lại sẽ nó không hợp duyên, quay lại nó không thuận tự nhiên và sẽ sinh ra đau khổ tiếp, thì mình phải chấp nhận thôi chứ, đúng không? Thực ra các mối quan hệ nó chỉ để giúp cho mình thấy được mình có vững chãi hay không nha, giúp cho mình hiểu là mình có thực sự vững chãi hay không, mình thực sự đến với cuộc đời để làm gì, các cái mối quan hệ nó thực sự có ý nghĩa gì với nhau, nó giúp cho mình trưởng thành và học các bài học của mình như thế nào. Chứ rõ ràng hôm nay thì mình gặp người này, mai mình gặp người khác, hôm nay mình yêu người này, mai mình yêu người khác, kể cả hôm nay mình lấy chồng này, mai mình lấy chồng khác, hôm nay mình sống kiếp này, mai mình sống kiếp khác mà. Chuyện đấy là chuyện bình thường của thế giới hình tướng. Nên hôm nay mình ăn món này dù nó ngon đến mấy, khi nó diệt đi rồi thì mình cũng phải về nhà để mai mình ăn món khác mà. Ngày hôm nay đẹp đến mấy, tuyệt vời đến mấy thì nó cũng kết thúc, để rồi một ngày mai lại diễn ra mà. Hiểu không? Thế nên là chúng ta phải hiểu rất là sâu sắc như vậy, để rồi chúng ta thấu hiểu được cái tiến trình tâm của mình. Nó tiếc nuối thì vì sao nó tiếc nuối? Nó tiếc nuối chuyện gì? Vì sao nó không gắn kết lại? Nó sợ hãi điều gì? Chúng ta cứ trung thực nhìn nhận đi, đúng không? Cần gì phải phiền não? Còn việc đời còn dài mà, trai còn nhiều mà, đúng không? Có gì đâu mà nghiêm trọng. Khi mình trở nên xứng đáng hơn, khi mình trở nên sâu sắc hơn, khi mình trở nên ý nghĩa hơn, thì mối quan hệ đấy có thể nó sẽ tự kết nối lại, hoặc là những mối quan hệ khác sâu sắc hơn nó sẽ đến, không có vấn đề gì nghiêm trọng cả. Còn ở cái tâm dính mắc của mình, cái tâm tham luyến của mình, nó mới làm cho mình khổ. Nó mình không có hạnh phúc tự thân, mình không có khả năng chơi một mình, sống một mình không có khả năng mang lại hạnh phúc cho mình, thế nên mình mới cứ dính vào người khác nha.
Chồng con đi ngoại tình, bảo không yêu vợ nữa nhưng vẫn muốn sống cùng nhà để chăm con. Vợ chồng ngủ riêng, con cảm thấy việc này bình thường, con thấy vậy tốt cho các con. Và con cũng cảm thấy vui vẻ khi nhìn thấy chồng hàng ngày, không cần tình yêu của anh ấy. Nhiều người bảo con không nên vậy, nhưng con cảm thấy điều đó hạnh phúc, bình an. Vậy là đúng được, đúng không thầy? Thầy nghĩ cũng bình thường, không vấn đề gì cả. Nó giống kiểu mình ở trọ chung với nhau thôi. Thì nhá, có cùng mối quan tâm, có cùng mối nhân duyên thì mình ở trọ chung với nhau thôi. Nhưng mình nên rõ ràng, mình nên rõ ràng để cho anh ấy có mối quan hệ khác mà anh ấy không bị tạo nghiệp nhá. Anh ấy có mối quan hệ khác mà anh không bị tạo nghiệp, tức là mình thống nhất với nhau, coi như là mình ly dị. Dù ly dị đấy chưa ra tòa chính thức để nó không ảnh hưởng hai bên, nhưng tốt nhất là mình nên chia tay, để mà mình vẫn sống chung một nhà nhưng mà mình không còn cái mối quan hệ tình cảm, để mà anh đấy có mối quan hệ khác hoặc mình có một mối quan hệ khác mà hai bên không tạo nghiệp với nhau. Chúng ta cần phải rõ ràng, chúng ta đừng có dính mắc. Người ta không còn yêu chúng ta thì chúng ta hãy để cho họ tự tự do. Họ không còn yêu chúng ta, họ không có quyền kỳ vọng chúng ta nha. Và hai người nên rõ ràng với nhau, kể cả chưa ra tòa, để làm cái thủ tục với xã hội. Thì cái việc hai người cũng phải cần rất rõ ràng. Và chúng ta cần hiểu vị thế của mình. Chúng ta không nuôi dưỡng sự bất thiện của người khác, chúng ta không dung túng cho cái sự vô minh, trẻ con, tham ái của người khác, mà chúng ta cần rất rõ ràng, và chúng ta cần có vị thế, không những bảo vệ tâm thức của mình còn bảo vệ tâm thức của người khác. Còn cái việc mà chúng ta vẫn gọi là gì. Chúng ta vẫn sống chung một nhà để cùng nhau chăm sóc con, hoặc là giống như kiểu như bạn cùng nhà room, cùng nhà để mà cùng san sẻ những cái quyền lợi trách nhiệm này kia thì cũng bình thường, không có vấn đề gì cả nha. Nhưng mà nên rõ ràng, chứ đừng sống một cách tạm bợ, đừng sống một cái cách như thế, nó không tốt cho cái người chồng ấy. Người chồng ấy mà không rõ ràng, người chồng ấy cứ thích đến thì đến, thích đi thì đi, thích ở thì ở, không hề tôn trọng các mối quan hệ, không hề ấy mà cứ ảo tưởng thế này kia thì không được. Mình không nên dễ ruôi, hay không nên nhu nhược như vậy, thì nó tạo ra những cái điều không tốt cho chồng mình nha. Ly hôn 6 năm chưa sẵn sàng cho mối quan hệ mới. Đúng rồi, thì cần gì phải sẵn sàng, mình cứ sống cho thật hạnh phúc an vui đi chứ, từng giây phút trọn vẹn chứ. Có mối quan hệ mới mình biết nó để làm cái gì nhé. Đúng rồi, chưa sâu sắc thì đừng có bước vào mối quan hệ mới, chắc chắn nó sẽ lặp lại. Làm sao để có sự vững chãi từ tâm, hạnh phúc tự thân được thầy? Ồ, thì cái này thì mình phải học con ạ. Mình phải học chứ hiện tại mình chưa có kiến thức gì về về bản thân mình là ai, suy nghĩ mình đến từ đâu, cảm xúc mình đến từ đâu, nhận thức mình đến như thế nào, phản ứng, thói quen, tính cách, quan điểm. Tất cả những thứ như thế mình chưa hề hiểu một chút gì về thế giới nội tâm của mình, thì rất khó để cho mình biết thế nào là tự chủ, thế nào là vững chãi, thế nào là hạnh phúc tự thân, thế nào là quan điểm nha. Đấy, thế nên rằng là mình cần phải học. Thì những cái lớp học của Belly đều là những lớp học miễn phí và rất có giá trị cho mình. Cuối tuần này thì chúng ta sẽ có tình yêu hôn nhân tỉnh thức, cuối tuần sau sẽ có cha mẹ tỉnh thức, 2 ngày cuối tuần học online. Còn đâu mai là kết thúc cái lớp đăng ký cái lớp thức tỉnh sinh sống rồi. Thì lớp ấy quan trọng nhất, mình cần phải học nha. Mình cần phải học một cách sâu sắc thì mình mới hiểu được thế nào là mình, thế nào là những tham sân si, thế nào là con người chân thật, thế nào là hạnh phúc tự thân, thế nào là tự do nhá. Thì phải từ từ chúng ta học chúng ta mới hiểu được, nói một câu hai câu không hiểu. À, con 27 tuổi tay trắng và khoản nợ hơn 600 triệu, giờ con nên bắt đầu làm lại như thế nào? Làm lại từ từ con, nợ thì trả dần, cháo nóng thì hút quanh đi chứ có sao đâu. 600 triệu cũng vừa phải đấy con ạ, cũng không phải là quá nhiều. Thế nên là cứ từ từ mà trả. Bây giờ quay trở lại xem mình có năng lực gì, mình có khả năng tạo giá trị cho cuộc đời ra sao nha, tạo giá trị cho cuộc đời ra sao, rồi phát triển cái chuyên môn nào, trở thành chuyên gia trong lĩnh vực gì nha. Thế nên là mình sẽ dấn thân sâu và mình kết hợp với những con người có giá trị khác, năng lực khác, để mình tập trung rất sâu vào việc tạo giá trị cho đời sống nha.
chứ không có vấn đề gì cả. 600 triệu chứ 6 tỷ thì mình cũng sẽ trả được thôi, mới có 27 tuổi con ạ. Không có vấn đề gì cả nhé. Tuổi này vẫn là đang tuổi lập nghiệp, nên thất bại thành công là chuyện bình thường nhá. 600 triệu trả một năm không hết thì 3 năm 5 năm không có vấn đề gì cả, mình an vui mình trả lại được, mình chấp nhận mình trả lại được nhé. Con trước đây mất kết nối với chồng, đau khổ nhiều năm, con tưởng phải chia tay cho đến khi học thức kỷ sống, giờ vợ chồng con được yêu lại từ đầu. Thầy nghe bạn đồng tu rất bình an bên nhau thầy ạ. Tuyệt vời. Ừ. Thành trải qua một hành trình rất là dễ thương, học thức tỉnh mới sống trong phiền não khóc lóc ỉ oi lên đúng không? Đấy, sao chồng cứ chửi mình, sao chồng cứ này kia cuối cùng vấn đề ở mình rất nhiều. Mẹ mình người ta mẹ mình đã đi rồi chứ có gì đâu mà, quan trọng là ai người ta đang đi đúng hành trình của người ta chứ. Mọi người đã đi đúng tiến trình của người ta rồi, mất rồi thì đi đúng tiến trình của người đấy chứ không có vấn đề gì cả. Mình cứ phải học từ từ để mình có hạnh phúc tự thân chứ. Mình an vui thôi chứ sao mẹ mình đi hành trình, mẹ mình cứ níu giữ mẹ mình làm gì nhá. Vợ chồng con sống không hạnh phúc nhiều năm nay, anh ấy không chia sẻ với con, ngay cả lúc con bệnh đau anh ấy cũng thờ ơ. Vợ chồng con hay bất đồng quan điểm trong cuộc sống chung, con không thấy vui không thấy hạnh phúc khi sống cùng. Con có nên níu kéo và cố gắng sống chung để các con có cả bố mẹ không? Cái này thầy nói rất nhiều rồi. Cái vấn đề là mình đang không hạnh phúc như thế thì con cái mình đâu có niềm vui sống đâu nha. Cái từ níu kéo đấy nó không phải là bản chất của vấn đề. Mỗi một người có một tiến trình nghiệp quả riêng, một bài học riêng, nên việc đầu tiên con không biết cách làm cha mẹ thì con phải học cách làm cha mẹ để dạy cho con cái của con nó có hạnh phúc tự thân nha. Dạy cho con cái của con có hạnh phúc tự thân. Tất cả những đứa trẻ nó sinh ra vì nghiệp của nó, nghiệp mới là cha mẹ của nó, nghiệp mới là thai tạng của nó, nghiệp mới là thân bằng quyến thuộc của nó. Nên cái việc một đứa trẻ nó sống với bố mẹ nó ra sao, bố mẹ có sống với nhau không, đấy là nghiệp của nó phải chịu trách nhiệm. Nên vấn đề của mình là mình muốn học xong bài học của mình trong vai trò làm vợ chồng, trong vai trò làm cha mẹ, thì mình phải học cho nó sâu sắc, để trong cái mối quan hệ của mình với con cái thì mình làm tất cả những gì có thể để cho nó trưởng thành. Còn nó phải học bài học của nó với bố nó phải học cái bài học của nó với gia đình. Nên là vấn đề không phải là có cả bố cả mẹ sẽ tốt, bố mẹ không hạnh phúc, bố mẹ phiền não, cái năng lượng gia đình như thế không hề tốt cho con cái tí nào cả nha. Thế nên rằng là chúng ta không nên kéo con cái vào cái cuộc chơi là có nên sống với nhau tiếp hay không, vì con cái không hạnh phúc thì tốt nhất là chúng ta nên xem xét lại mối quan hệ để nhìn nhận lại sâu sắc mối quan hệ nha, để giải quyết nó một cách triệt để luôn nha. Và lo lắng cho con cái thì hãy tập trung trở thành cha mẹ tỉnh thức, trở thành người mẹ tỉnh thức. Còn chồng mình có tỉnh thức hay không là chuyện khác nha. Con cái nó phải có bài học riêng của nó. Nhìn sâu vào chứ nhìn hời hợt như thế không được. Con mắc một sai lầm và giờ cứ ân hận mãi không ra được, thì tha thứ cho bản thân mình đi con. Thầy cũng đầy sai lầm, thầy đầy phiền não, thầy đầy vô minh trong quá khứ. Thầy phải chấp nhận bản thân thầy tha thứ cho bản thân thầy chứ. Chứ mình cứ vô minh xong rồi bắt mình ở đấy mình chịu trách nhiệm, xong mình đau khổ mình phán xét bản thân mình, chẳng giải quyết chuyện gì cả. Đấy chỉ là sự lừa dối của bản ngã. Sau này mình học thức tỉnh mới sống, mình hiểu bản ngã rồi, mình sẽ biết nó toàn lừa dối mình thôi. Nên khi mình hiểu rồi mình có quyền tha thứ cho bản thân mình có quyền buông xuống những cái vô minh của mình, những cái trẻ con của mình, những cái sai lầm của mình, để cho phép mình làm lại từ đầu. Còn việc mình xin lỗi người khác có được tha thứ, có được chấp nhận hay không là chuyện của người ta. Mình sẽ luôn luôn chấp nhận cái nghiệp quả của mình, thế là xong nha. Con ly hôn xong mấy năm nay, con quen một người giờ không cưới mà lại lỡ có con thầy ạ. Giờ con xấu hổ vì cũng giống như hai lần chồng rồi. Con lỡ có con thầy ạ, giờ con xấu hổ vì cũng giống như hai lần chồng rồi.
Loại bỏ nhau ạ? Không hiểu lắm. Mình cần phải học cho nó sâu sắc. Mình phải học cho nó sâu sắc để mình biết chính xác mục đích cuộc sống là cái gì, mục đích của mối quan hệ là cái gì, sinh con đẻ cái để làm cái gì, nhu cầu tâm sinh lý giải quyết chuyện gì nha. Toàn bộ những thứ đấy mà mình học không sâu sắc đây, mình cứ như một con thiêu thân cuốn vào các cái cuộc chơi của thế giới hình tướng, cứ bị giật dây bởi những cái cảm xúc, bởi những cái suy nghĩ, bởi những cái vô thức của mình thì chẳng bao giờ mình hiểu được cuộc đời. Rồi tất cả những tâm sợ hãi, tâm xấu hổ, tâm này tâm kia của mình, nó đến đoạn nào là đúng, như thế nào là phù hợp, nếu mình không học mình sẽ không biết được đâu, vì nó có quá nhiều kiến thức nha. Vợ chồng con giờ không thấu hiểu nhau do trước giờ anh vô tâm với vợ con, nhưng ra ngoài anh rất vui vẻ và ôn nhu với mọi người. Con thì ôm đồm lo hết mọi chuyện nên đôi lúc con mệt mỏi và vô minh. Con nói những lời nói làm tổn thương đến chồng. Giờ anh chuyển sang sân hận con và đòi ly hôn với con. Giờ vợ chồng con đang ly thân. Anh nói với con của con và mọi người là con không tôn trọng anh. Nhưng thật ra lúc con nóng nảy vô minh nói ra những lời không hay, và con vẫn có giải thích cho anh nhưng anh không hiểu và không nghe. Vậy bây giờ con có nên ly hôn không hay là nên kết nối lại? Đúng không? Thì đấy là trách nhiệm của mình mà. Do mình trẻ con, do mình vô minh, do mình mất vị thế, do cổ phiếu mình mất giá, nên là mình đã không giữ được cái sự yêu thương của chồng, cái sự dấn thân hỗ trợ của chồng, hay cái sự thấu hiểu của chồng. Nên mình rơi vào cái tình huống là mình tự phải ôm đồm tất cả mọi thứ, xong rồi mình càm ràm, mình phán xét, mình gây tổn thương cho người ta. Mình không thể đòi hỏi người khác trưởng thành được đâu, mình không để đòi hỏi người khác lắng nghe, thấu hiểu mình, chấp nhận mình được đâu. Tất cả mọi thứ trên cuộc đời đều không nằm trong tầm kiểm soát của mình. Điều duy nhất mình có thể làm đấy là thay đổi bản thân mình. Điều duy nhất mình có thể làm đấy là nâng giá cổ phiếu của mình lên. Điều duy nhất mình có thể làm là giúp cho mình trở nên dễ thương và đáng yêu, chuyển hóa thân tâm của mình, để tất cả những cái người trong cái mối nhân duyên với mình họ cảm thấy bị thu hút bởi mình, truyền cảm hứng bởi mình, họ cảm thấy mình hấp dẫn, và họ họ muốn sống với mình, họ muốn chơi với mình. Chứ mình không bao giờ đòi hỏi được việc người khác phải lắng nghe, phải thấu hiểu, phải yêu thương mình. Cái này là cái mà các con phải rất là rõ ràng việc này. Nên cái việc mà mình có thể làm 9 điều cho người ta, một điều sai mà người ta vẫn rời đi là chuyện bình thường, vì đấy là nghiệp quả của mình nha. Còn nó có những người mà có khi mình chỉ làm một cho họ thôi mà họ sẵn sàng ở lại phục vụ cho mình chín, thì đấy là nhân duyên của mình, phước lành của mình. Nên vấn đề ở đây rằng là mình phải mượn cái tình huống này để quay vào bên trong để sửa bản thân mình nha, để học tập, để tu tập, để có cái hạnh phúc tự thân, để có cái giá trị cho riêng mình, để dù trong mối quan hệ đấy hay ngoài mối quan hệ đấy, lúc nào mình cũng cảm thấy tự chủ, lúc nào mình cũng cảm thấy hạnh phúc, lúc nào mình cũng cảm thấy mình có khả năng sống một mình được, hoặc là sống với bất kỳ ai cũng được. Đang trong mối quan hệ hay ra ngoài mối quan hệ mình đều sống được hết. Cái đấy mới là quan trọng nha, chứ không phải vấn đề níu kéo hay không níu kéo, rồi đòi hỏi người khác hay không đòi hỏi người khác nha. Tốt nhất là chúng ta nên tập trung vào mình nha, gọi là quân tử một xíu nha. Người khác không còn thương mình thì thôi, mình đã gây ra lỗi lầm thì mình sẽ chú tâm sám hối, xin chữa lành, xin tha thứ. Còn việc người ta có tha thứ, người ta có chấp nhận hay không là chuyện người ta. Đấy là bài học dành cho mình nha. Thầy ơi, mẹ con mất được hơn 1 năm. Sau khi mẹ mất thi thoảng con lại mơ thấy mẹ về khóc và kêu đau đớn. Mẹ con mất vì ung thư buồng trứng. Con phải làm gì cho mẹ con được siêu thoát? Con nghe nói hay mơ tới người mất là người ấy vẫn chưa siêu thoát, đúng không thầy? Cái này thì thầy không được thực chứng. Vì trong giáo lý của đạo Phật thì khi mà mất đi ngay lập tức người ta sẽ phải siêu thoát nhá. Ngay khi mất đi là người ta đã phải siêu thoát. Còn cái việc rằng là vì những nhân duyên nhất định gì đấy mình có những giấc mơ này kia, thì thầy nghĩ là ngay cả lúc sống mình còn chẳng giúp được nhau. Ngay cả lúc sống mà mình, người khác đau khổ, người khác phiền não, người khác lười biếng ích kỷ, mình cũng chả giúp gì được. Người khác có những thói quen xấu mình khuyên họ họ cũng chẳng nghe. Nên cái việc họ chết đi rồi nhá, kiểu gì họ cũng tái sinh sang một cái cảnh giới, nên mình nên khuyên họ nhá, chấp nhận cái cuộc sống của họ, nên khuyên họ vững vàng với cuộc sống của họ, chịu trách nhiệm về cuộc sống của họ để mà đi tái sinh
treo cái cảnh giới mới để mà học được cái bài học trong kiếp sống hiện tại. Nó giống như bây giờ mình đang sống trong hiện tại, mình sống với người thân trong giây phút hiện tại, mà người thân mình cứ suốt ngày sống với quá khứ, suốt ngày đau khổ vì ngày xưa, phiền não vì những cái ngày xa xưa, 1 tuổi 2 tuổi 5 tuổi 10 tuổi, hoặc vì chồng cũ vân vân. Thì mình cũng khuyên họ là thôi, cái đấy thuộc về quá khứ rồi, nên sống với giây phút hiện tại đi. Mình nên tập trung giây phút hiện tại, mình có hạnh phúc không, mình có trưởng thành không, mình có vững chãi không, mình như thế nào. Thì nên tập trung vào giây phút hiện tại, đừng có đau khổ với quá khứ nữa. Thì mẹ mình cũng thế thôi, ung thư thì ung thư rồi, mất thì mất rồi nha. Nên chia sẻ với mẹ nha, để cho mẹ tác ý trong tâm này này, hồi hướng trong tâm này này, để cho mẹ mình chấp nhận cái hoàn cảnh của mẹ mình và nên tái sinh đi, nếu chưa tái sinh thì tái sinh đi. Hoặc nếu đấy chỉ là một suy nghĩ trong đầu mình thì nó được giải tỏa đi, nó đừng có quanh quẩn để làm cho mình bị phân tâm nữa. Tại vì lúc sống còn chả giúp được nhau, lúc chết thì giúp kiểu gì. Thế nên là việc mình hồi hướng phước báu, mình làm thật nhiều việc phước lành, xong mình hồi hướng để hy vọng một cái cảnh giới nào đấy, nếu mẹ mình ở trong cái cảnh ngạ quỷ, có khả năng nhận được cái của cúng dường hồi hướng phước báo đấy thì nhận được. Không thì mình cũng phải chấp nhận để cho mẹ mình phải học cái bài học của mẹ mình, đi theo hành trình của mẹ mình nha. Chứ khóc lóc ỉ oi hay níu kéo chả giải quyết chuyện gì cả. Lúc sống mình chả giúp được nhau, chứ lúc chết thì người ta phải học bài học của người ta thôi. Con chào thầy, cuộc hôn nhân con đang rơi vào ngõ cụt, xuất phát từ con không thể tha thứ được cho sự phản bội của chồng, từ sự vô tâm thờ ơ và thiếu tôn trọng trong quan hệ vợ chồng. Dù con cố gắng chia sẻ thấu hiểu nhưng chỉ là sự cố gắng từ phía con. Con thấy nhân duyên con và chồng không còn nữa, nhưng hiện tại con đang mang thai và một bé 4 tuổi, con lại một thân một mình, không gần cha mẹ, không đủ tài chính để tách ra. Lòng con dần mất kết nối với chính mình, với chính con cái của mình. Con thực sự sợ hãi vì không biết tương lai mình như nào, cứ tự mình đau khổ mà không thoát ra được. Con ơi, con học bài học của con đi nhá. Con học bài học của con đi. Con đang có một em bé trong bụng con, em có một đứa con 4 tuổi. Con thì xem chính xác bài học của con là cái gì. Con phải tập trung vào việc hạnh phúc tự thân của mình. Con không thể dựa dẫm hạnh phúc của mình vào con cái hay vào chồng mình được. Mình có nhân duyên mình đẻ những đứa con ra thì bài học của mình là cái gì. Mình có nhân duyên có một người chồng mà người ta không còn yêu mình nữa thì bài học của mình là cái gì. Để mình mượn cái cảnh đấy, mình tập trung đi tìm về ý nghĩa cuộc sống, tìm về mục đích của cuộc đời, tìm xem chính xác bản chất cuộc sống này là cái gì. Vì sao mình được đưa vào cái tình huống này, bài học của mình là cái gì, để làm sao mà dù thế giới thay đổi ra sao mình cũng không khổ đau nữa. Đấy mới là điều quan trọng. Tất cả mọi người ngoài kia mất cha mất mẹ mất vợ mất chồng ung thư, bao nhiêu thứ người ta cũng xảy ra với tất cả những người khác tương tự như vậy, nên nó không phải mỗi xảy ra với mình. Nên mình phải nhìn sâu xem bản chất là bài học của mình là cái gì, tiến trình trong cái kiếp sống hiện tại này, cuộc đời đang mang đến cho mình những cái tiến trình này để mình sửa cái hạt giống nào trong mình, những cái hạt giống tham sân si nào, sự vô minh nào, sự trẻ con nào là ở bên trong của mình, mà cái tình huống nó đang xảy ra không giống, nó đang xảy ra bất nhĩ với mình, nó đến để giúp cho mình thấu hiểu được nhá, thấu hiểu được bản chất của cuộc sống, chứ không ai cố tình làm cho mình khổ. Cái việc chồng không còn yêu mình nữa là chuyện bình thường, có gì đâu nghiêm trọng. Tất cả mọi người đều gặp như thế mà, vợ không còn yêu, chồng không còn yêu. Nên cái việc mà chúng ta phải yêu thương chúng ta phải có trách nhiệm với hạnh phúc của chúng ta phải trưởng thành lên để có khả năng sống một mình. Dù vẫn sống giữa con cái vợ chồng nhưng vẫn có năng lực sống một mình mới là điều quan trọng. Còn do mình sợ hãi, do mình đau khổ, do mình thiếu thốn, do mình tiêu cực, thế nên mình mới mất kết nối với con. Cái hai đứa con của mình có làm tình nên tội gì đâu. Nó bé bỏng, nó ngây thơ, đáng lẽ con phải có hai đứa con làm bạn đồng tu. Chồng mình thì thực ra không quý mình nữa, có thể đi với người khác. Nhưng hai đứa con nó bé bỏng, nó còn đang ở trong bụng mẹ, nó còn đang có 4 tuổi, thì đáng lẽ nó phải là bạn đồng tu tốt nhất của con. Chơi với nhau để tung hứng với nhau, để làm bạn của nhau trong cái kiếp sống hiện tại này mà không cần chồng vẫn sống được. Còn đâu giây phút này đang cần cái sự hỗ trợ tài chính từ chồng mọi thứ thì rõ ràng nữa thôi. Mình chưa có năng lực ra sống một mình chưa gì cả thì mình cứ sống. Mình không cần phiền não với chồng, mình không cần dính mắc với chồng. Giống như một bạn gái vừa rồi đấy, mình vẫn sống trong nhà đấy, mình vẫn chăm con, mình vẫn yêu thương con của mình.
và mình vẫn nhờ chồng hỗ trợ trong cái giai đoạn mà chồng vẫn có thể hỗ trợ được. Đấy là trách nhiệm với con cái thôi. Còn tình cảm mà nguội lạnh rồi, tình cảm mà không còn gì với nhau thì còn nghĩa thôi. Còn nghĩa thì mình cứ hoan hỉ sống như vậy nhá, mình cứ hoan hỉ sống vậy mà mình tập trung vào việc của mình làm cho bản thân mình sâu sắc hơn, mình làm cho cổ phiếu mình lên giá. Ừ? Để mình dành thời gian mình yêu thương con mình và mình thấy ra sự thật của cái sự dính mắc, thấy ra sự thật của cái sự dại trai nó sinh ra đau khổ như thế nào nhá, thấy ra sự thật của cái sự dính mắc vào chồng vào con nó gây ra đau khổ ra sao, để mình biết quay trở lại, mình chuyển hóa thân tâm của mình, hình chưa nha, chứ không có gì nghiêm trọng cả, được chưa? Chuyện mà không còn yêu nhau, không còn thương nhau là chuyện bình thường trong cuộc đời này nha, chuyện bình thường trong cuộc đời này, không có vấn đề gì cả. Giờ đây xíu. Đấy, thế nên rằng là tất cả mọi người đều phải học bài học của mình hết nhá, đều phải đi tìm về ý nghĩa đích thực của cuộc sống, đều phải đi tìm về mục đích của cuộc đời, đều phải hiểu rằng mình đến với cuộc đời này để mình học các bài học của mình, dù trong thân nam hay thân nữ, dù trong mối quan hệ vợ chồng hay là sống một mình, dù đang yêu đương nhau hay là chia tay hay là chồng mất, hay bất kỳ vấn đề gì xảy ra, thì chúng ta đều phải xem chính xác nó đến với cuộc đời chúng ta để làm cái gì. Tất cả những cái tình cảm, tất cả những khái niệm về hạnh phúc của chúng ta có thực sự bền vững hay không, có thực sự sâu sắc hay không, có thực sự có ý nghĩa hay không, nó có thực sự gọi là đúng với sự thật hay không. Chứ không, nếu không đúng sự thật, không đúng với quy luật thì không sớm thì muộn chúng ta sẽ đau khổ mà thôi. Kể cả ngày hôm nay nó thuận lợi, cả ngày ngày hôm nay nó may mắn, thì đôi khi sự thuận lợi may mắn này sẽ làm chúng ta ảo tưởng, sẽ làm cho chúng ta dính mắc, sẽ làm cho chúng ta vô minh, và không sớm thì muộn nó sẽ làm cho chúng ta đau khổ. Nên bản chất chúng ta mới nên sống với sự thật nhé. Con với mẹ con không hợp nhau hay trái ý nhau. Có một chị nhìn thấy mẹ con, bảo vì trước mẹ con mất hai đốt nên khi con được sinh ra, hai người ấy hay về quấy phá con và mẹ con cũng không biết đúng hay không và không biết nên làm sao. Thầy chỉ giúp con đấy ạ, con biết ơn thầy. Thực ra là cái việc mà mất hai đứa trẻ xong rồi quay về quấy phá không thì thầy cũng không biết. Và cái vấn đề là thầy chỉ biết một điều rằng là vì sao con người ta đau khổ là vì con người ta trẻ con, là vì con người ta vô minh, là vì con người ta tham ái. Nên khi con mà học để con trở nên rất là dễ thương, trở nên rất là đáng yêu, tất cả mọi người từ xa lạ vẫn có thể yêu thương con được, chứ không có lý lẽ gì mà bố mẹ con ruột thịt mà không thể yêu thương nhau được. Cái đấy thì thầy đã chữa lành cho hàng ngàn gia đình rồi, nên thầy cũng không quan tâm đến cái việc là có người âm theo hay người nào quay lại quấy rối ra sao, thì mình vẫn trở nên dễ thương và đáng yêu. Còn việc mà sự việc nó có diễn ra theo ý của mình hay không diễn ra theo ý của mình thì mình sẽ không có dính mắc. Còn cái việc mà nếu mà có những cái thông tin như vậy thì mình cứ sám hối, mình cứ làm phước, mình hồi hướng, rồi mình sám hối tất cả những cái lỗi lầm mình với mẹ mình cùng sám hối, giống kiểu mình xin lỗi cái đứa trẻ mà nó từng bị mất đi đấy, nếu nó còn dính mắc, nếu nó còn ràng buộc, nếu còn gì cả,
nhá. Thì một vài lần mình xin lỗi nó rồi nó sẽ chấp nhận, nó tha thứ rồi nó bước đi thôi. Tại vì đều là những người thân ruột thịt, nhiều đời nhiều kiếp của nhau mà. Nha, mình đừng có sợ hãi, nó không ảnh hưởng gì cả. Mình cứ chân thành, mình cứ nhiệt thành, mình cứ xin lỗi, mình xin tha thứ. Rồi được tha thứ hay không được tha thứ đấy là chuyện của đời sống. Còn mình vẫn trở nên dễ thương và đáng yêu. Nha, cứ trở nên dễ thương và đáng yêu thì cái vấn đề nó không có gì nghiêm trọng cả. Nha. Ok. Thế nên hãy tập trung vào cái việc rằng là vì sao hai mẹ con lại không hợp nhau. Mẹ có những nỗi khổ niềm đau gì, tổn thương gì, chút nữa chúng ta sẽ nói về vấn đề thấu hiểu. Thì chúng ta biết mình có thấu hiểu mình không, mình có thấu hiểu mẹ mình không. Mình đừng có hy vọng mẹ mình thấu hiểu mình. Mình có cơ duyên với đạo thì mình chỉ tập trung vào bản thân mình và cố gắng tập trung thấu hiểu người ta để mà có cái mối quan hệ trở nên sâu sắc thôi, chứ đừng bắt người khác phải thay đổi, người ta không làm được đâu nhé. Con thì thiếu tình cảm gia đình từ nhỏ, rất nhỏ. Con ở với ông bà ngoại từ bé, tự lập lớn lên mà không có tình thương của cha mẹ. Hồi đó lúc 5 tuổi mẹ con tự bán thân sang Trung Quốc để xây nhà cho ông bà để con có tiền ăn học. Con học cũng rất tốt. Nhưng sau khi lên đại học, nhiều yếu tố tác động, con không tập trung vào học hành nữa mà lao đầu vào kiếm tiền sớm mà chưa học đủ, chưa trưởng thành. Năm đó khi ra trường con cũng có yêu một bạn. Đúng rồi. Có yêu một bạn, mẹ con ở Trung Quốc không đồng ý, con cãi lại và một tuần sau con nhận tin mẹ con mất do bệnh nặng bên Trung Quốc. Con vẫn nghĩ là bạn gái kia sẽ đi cùng con đến cuối đời, nhưng rồi sau khi mẹ con mất chưa đầy một tuần, con bắt gặp người ta đang ABC với một người khác ngay tại nhà con thuê để ở cùng bạn đó. Từ đó lao vào cờ bạc rượu chè, giờ con rơi xuống đáy chẳng biết nên phải làm gì. Ô, sao tự dưng mình lụy tình thế? Đời mình không lo, tự dưng mình lại đi dính mắc vào người khác, đúng không? Trên cuộc đời này cái việc mà có những cái nghiệp quả nó cần phải trổ ra. Người ta đang yêu xong người ta ghét mình, xong người ta lừa dối mình, xong người ta phụ bạc mình là chuyện bình thường mà. Tất cả những chuyện đấy là những tiến trình hết sức bình thường của đời sống. Cái đấy mình phải nhìn nhận nhân duyên quả của mình. Nhân duyên của mình thấy gia đình của mình như thế, mẹ mình như thế, mọi thứ đấy là nhân quả của mẹ mình, nhân quả của gia đình của mình. Và đến khoảnh khắc này người yêu của mình đấy, không dành tình cảm cho mình nữa, có một mối quan hệ khác, cũng là tiến trình nhân duyên quả của mình mà. Mình không chấp nhận và mình buông xuôi cuộc đời, mình thả trôi theo tham sân si, mình thả thôi theo cái sự gọi là vô minh trẻ con của mình. Đâu phải do mẹ mình mất, cũng đâu phải do bố mình, cũng đâu phải do cái người yêu đấy người ta không còn yêu mình, đâu phải do Covid, đúng không? Đâu phải do bất kỳ cái điều gì đâu nha. Thế nên rằng là mình phải hiểu rất rõ như vậy. Đấy, thế nên rằng là bản chất vấn đề ở đây rằng là mình nên phải tập trung vào việc của mình. Tự mình làm khổ mình, tự mình đầy đọa mình, tự mình biến mình trở thành cái người nhu nhược, trở thành người thất bại của cuộc đời này. Mình không nên đổ lỗi cho bất kỳ ai. Mình tự dính mắc vào người ta, sau khi người ta thay đổi thì mình tự đau khổ, mình tự dại nha, mình tự dính mắc, mình tự phụ thuộc, mình tự yếu đuối bé nhỏ nha. Thì mình sẽ tự phải chấp nhận bài học của mình. Mẹ mình cũng vậy, mẹ mình tự nguyện đi sang nước ngoài, tự nguyện hy sinh bản thân để vì bố vì mẹ xây nhà xây cửa con cái, rồi tự nguyện lao tâm khổ tứ để là cuối cùng mẹ mình chết vì bệnh nặng. Thì đấy là nhân duyên của mẹ mình, là bài học của mẹ mình. Còn mình là một thanh niên có khả năng tự sống, tự ăn tự học,
Mẹ mình đã hy sinh cuộc sống cho mình rồi, để rồi bây giờ mà mình không tự chịu trách nhiệm về cuộc đời của mình, vì một cái biến cố nhỏ xíu là một người yêu không còn yêu mình nữa, tự dưng mình lại lao vào cờ bạc rượu chè, sao mình lao vào cuộc sống như thế thì nó không đáng, nó không hề đáng một tí nào cả luôn nha. Thế nên là mình phải để ý cái vấn đề đấy nha. Con hay nghe người ta bảo rằng đừng tin những gì đàn ông nói, mà hãy nhìn vào những gì họ làm cho mình, rồi bạn sẽ sáng mắt ra. Con cảm thấy cũng đúng ạ, trong mối quan hệ nào cũng cần sự chân thành, trung thực, tôn trọng lẫn nhau. Nếu họ nói một đằng mà làm một nẻo, hay nói dối bị mình phát hiện và bảo thương mình nhưng chẳng đối xử tốt, quan tâm mình, lúc nào cũng bận và còn hẹn hò lén cặp kè người khác, kiểu như anh em, anh thương em nhưng anh bận. Ừ. Kiểu như anh thương em nhưng anh rất bận, nhưng bận chăm sóc và lên giờ cô ấy khác thì anh ta là sở khanh, không nên quen đúng không ạ? Nếu điều đương nhiên à, nếu điều đương nhiên rồi nhá. Thầy ơi, cha của con bệnh nằm liệt giường đã 3 năm giờ, con không còn biết gì nữa. Nhiều lúc thấy cha đau đớn nhưng không giúp gì được, con rất thương. Con ở xa, con có thể giúp gì được cha con? Con có thể hồi hướng phước báu, con có thể gọi điện, con có thể nói chuyện, con có thể sám hối, chữa lành năng lượng, đúng không? Nói chung là cả về vật chất và tinh thần, mình làm được cái gì, mình kết nối những người thân xung quanh, để những người thân xung quanh chăm sóc bố mình trong một cái sự sâu sắc, trong một cái sự chữa lành. Rồi mình nói chuyện, mình tâm sự với bố mình hỗ trợ bố mình trong những điều kiện có thể để cho bố mình được an vui, được hạnh phúc. Bố mình có những nỗi khổ niềm đau gì, từ tâm sự cho đến vấn đề về tài chính cuộc sống, cho đến cái việc mình tạo nhiều phước, mình hồi hướng cho bố, cho đến cái việc mà mình sám hối, mình chữa lành bằng phương pháp Ho'oponopono để giải tỏa cái năng lượng tắc nghẽn ở bên trong mình với bố nha. Thì những cái gì mình làm được thì mình sẽ làm. Ok. Còn nếu bố thì vẫn phải học bài học của bố mà thôi. Trời ơi, con muốn hỏi thầy, vợ chồng con lấy nhau đến nay đã được 3 năm. Vợ chồng con rất yêu nhau và có một em bé rất đáng yêu. Nhưng mẹ chồng con luôn để ý, nên mỗi lần tiếp xúc với mẹ chồng con thấy mẹ chồng con luôn không thoải mái,
luôn muốn soi mói trách móc con. Nhiều lần con không làm gì sai, nhiều lần con không làm gì sai nhưng cứ xin lỗi cho êm cửa êm nhà. Thầy cho con hỏi, nếu lần sau mẹ chồng con vẫn bắt con xin lỗi trong khi con không sai, thì con nên làm gì để không tạo nghiệp và dứt ác nghiệp này? Thì bản chất rằng chắc chắn nó phải có cái nhân duyên, nó phải có những cái tổn thương, nó phải có những nỗi khổ niềm đau. Trong cái câu chuyện của mẹ chồng có thể bị tổn thương với mẹ chồng của mẹ, có thể bị tổn thương bởi cuộc sống, thế nên mẹ chồng bị phán xét, bị xét nét, bị những cái nỗi khổ niềm đau trong cuộc sống. Thế nên cái chuyện rằng là mình sẽ học cách trưởng thành để mình hiểu xem chính xác vấn đề của ờ, ờ, tức là chính xác là cuối cùng là gì, mình phải bản chất mình hiểu, không có cha mẹ nào muốn gây đau khổ cho con cái, không phải mỗi mẹ chồng mà chính cả mẹ đẻ của mình, bố đẻ của mình nhá. Khi yêu thương mình bị sai cách, khi bố mẹ có những cái tổn thương, có những cái đau khổ, thì vẫn có thể đối xử với một cách không dễ thương, chửi mình, mắng mình, trách mình, dọa nạt mình, đánh đập mình, chê bai mình, chỉ trích mình, phán xét mình, so sánh mình, đấy là chuyện hết sức bình thường. Nên cái việc một cái người cha người mẹ của mẹ chồng lại gặp tổn thương với mẹ chồng nhá, của bà nội bà ngoại, thế xong rồi còn lại dính mắc cái con trai, xong rồi lại xét nét vì cuộc sống bà bị xét nét, là chuyện hết sức bình thường. Nên đây chỉ là một tiến trình bình thường của đời sống nha, chỉ là một tiến trình bình thường của đời sống. Nhưng mà mình không cần phải phiền não với bà, mình chỉ cần thương bà là được. Mình chỉ cần biết nỗi khổ niềm đau của bà. Thực ra rằng là đứng trong góc độ, đứng trong cái góc độ mà gọi là gì, đứng trong cái góc độ đi đến tận cùng của sự thật, đứng trong góc độ đi đến tận cùng của sự thật thì chúng ta sẽ gọi là gì, chuyển hóa bản thân mình để trở thành một người có một trái tim rộng lớn, sâu sắc, yêu thương nha, trở thành một cái gì đấy gọi là trọn vẹn, trở thành một cái gì đấy trọn vẹn chứ. Và rồi có thể yêu thương được không những chồng con rồi bố mẹ, thì đấy mới là cái con đường sâu sắc nhất. Còn cái việc mà nếu mà đến một đoạn mình không thể có đủ nội lực để yêu thương người khác, thì mình bắt buộc phải tách ra để chữa lành cho bản thân mình, chuyển hóa cho bản thân mình. Tại vì mình không có trách nhiệm phải thay đổi người khác, mình chỉ có trách nhiệm học bài học của mình. Chẳng qua những con người khác đến với cuộc đời của mình là một phần trong bài học của mình, một phần trong những nhân duyên của mình, một phần trong những cái bài thi của mình cần phải bước qua. Nếu mình thi được thì mình sẽ thi luôn, còn nếu mình cảm thấy đuối sức quá, quá sức quá, thì mình sẽ thi sau. Đấy là quyền quyết định của mình, quyền lựa chọn của mình. Nhưng về cơ bản thì ai cũng muốn thi một cuộc thi sâu sắc nhất, ai cũng muốn cố gắng cảm nhận xem thực sự mình có thể làm cái gì cho mối quan hệ này trở nên tốt đẹp nha, trở nên trọn vẹn, trở nên tốt đẹp. Đấy, thế nên rằng là gì, thế nên rằng là ờ, trở nên tốt đẹp, trở nên sâu sắc. Thế nên rằng là chúng ta, trước khi mà chúng ta muốn thay đổi bất kỳ ai, chúng ta muốn dừng lại bất kỳ một mối quan hệ nào, chúng ta luôn luôn tập trung, chúng ta sẽ luôn luôn tập trung vào bản thân mình, xem mình đã thực sự hiểu cuộc đời hay chưa, hiểu cuộc sống hay chưa, mình đã thực sự sống an vui hạnh phúc hay chưa, mình đã thực sự hiểu người khác hay chưa, để mình có được cái sự sâu sắc nhất trong bản thân mình. Đấy, mình học xong bài học của mình. Đấy, thì tự khắc những thứ khác thì mình sẽ mình sẽ gọi là gì, biết cái cách phải hành xử ra làm sao nha. Chứ còn cái việc mà biết mẹ có nỗi khổ niềm đau, xong mẹ phiền não thì mình hoan hỉ với mẹ, rồi mình cười với mẹ, rồi mình xin lỗi mẹ, kể cả những chuyện mà không phải lỗi của mình cũng chẳng có vấn đề gì cả. Nó chỉ là bài học của mình mà thôi. Thì nhá, không có gì nghiêm trọng cả. Khi mình biết mình cần thời gian để chữa lành với mẹ, khi mình cứ dễ thương và đáng yêu, nhưng mà phải học cơ, chứ không học thì thực ra là cái sức chịu đựng của mình nó không nổi ấy.
mấy chuyện linh tinh trẻ con mình cũng còn chưa ứng xử nổi, chưa chịu đựng nổi, những cái oan ức hay những cái nhỏ bé xíu thôi mình cũng không sống nổi, thì nói chung là đấy là bài học của mình chứ không phải bài học của người khác. Còn cái việc người ta vẫn phải hành xử theo cách của người ta, giống như Covid nó phải xảy ra vì mình phá hủy môi trường nên Covid nó phải xảy ra, mình lại oán trách Covid xong rồi bảo tôi khổ vì Covid, thì đấy là vấn đề lỗi của mình. Còn Covid nó có muốn xảy ra đâu, môi trường nó có muốn bị sóng thần động đất đâu, nhưng vì con người phá hủy nó nhiều quá. Thế nên mẹ mình có thực sự muốn như vậy đâu, mẹ mình có rất nhiều nỗi khổ niềm đau, có rất nhiều tổn thương trong quá khứ, hình thành nên con người của mẹ mình như hiện tại. Đấy, hình thành con người của mẹ mình như hiện tại. Nhưng về bản thân mình không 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 thấu hiểu được điều đấy, không chấp nhận được điều đấy, nên là mình mới như vậy nha. Nên là mình mới gọi là mình mới lo lắng bất an sợ hãi hoặc mọi thứ như vậy nha. Chào thầy xíu. Ok, thầy ơi chồng con có người thứ ba, hàng ngày con vẫn viết lời biết ơn họ đã tới dạy cho con những bài học trong cuộc đời để mình bớt oán hận họ, để tâm mình được thảnh thơi. Con viết lời sám hối, nếu ở những kiếp sống trước con và người thứ ba kia có nợ nhau hay làm cho nhau đau khổ thì xin tha thứ cho nhau, xin dừng nghiệp. Xin dừng nghiệp duyên ở mọi kiếp sống ở đây. Nhưng có người bảo con mà cứ thương người thứ ba kia như thế thì nghiệp duyên của ba người còn dây dưa sang kiếp sau nữa, điều đó đúng hay không? Con có nên tiếp tục biết lòng biết ơn như thế nữa hay không? Con mong thầy cho con lời khuyên ạ. Việc đầu tiên rằng là khi mà mình đối diện với một cái cảnh là mình biết đấy là bài học của mình, đấy là nghiệp quả của mình. Còn cái nghiệp quả của người ta ra sao đấy là chuyện người ta, nghiệp quả của người ta với nhau hay sao chuyện của người ta. Mình nên tập trung vào nghiệp quả của mình không có quyền sân hận ai. Mình sân hận là mình khổ, mình sân hận là mình vô minh. Đấy không? Tự dưng mình ra đường mình ăn bát phở ngon, xong mai người ta nấu phở không ngon nữa thì mình lại sân hận, mình bảo ok cô nấu phở phải đàng hoàng tử tế chứ, tôi sẵn sàng trả 50.000 cô phải nấu ngon chứ. Người ta không nấu ngon được thì sao, người ta không nấu được như ngày hôm qua thì sao? Đúng nhá, vì sao mình lại sân hận, vì sao mình lại đau khổ? Mình đau khổ mình sân hận là do mình dính mắc nha. Mình tưởng đấy là chồng của mình tưởng chồng mình không được nên thay đổi, mình tưởng chồng mình phải trung thủy, mình tưởng chồng mình phải giữ lời hứa, mình tưởng cái người thứ ba kia không được quyền xâm lấn vào cuộc đời của mình. Chẳng bao giờ có những điều như thế nha. Vì nghiệp quả quá khứ hay chẳng vì cái nghiệp quả gì cả thì mọi người đều có quyền đến và đi trong cuộc đời của mình, chẳng có ai phải có trách nhiệm với mình nha. Chẳng có ai có khả năng hứa với mình và giữ được lời hứa, vì tất cả mọi người đều là pháp vô thường. Nên chúng ta đau khổ là vì chúng ta dính mắc, là vì chúng ta kỳ vọng, là vì chúng ta mong cầu. Đấy là việc của con, được chưa? Còn con biết ơn người ta vì con học được bài học do người ta mang lại, thì cái bài học của con là bài học do tâm con bất thiện, tâm con dính mắc nên khi mọi thứ thay đổi nên con mới đau khổ. Và chính nhờ người ta đến để giúp cho con thấy được cái hạt giống dính mắc của con, hạt giống phiền não của con, nên việc mà con biết ơn họ là điều đúng, con biết ơn họ là điều đúng. Còn con sân hận với họ, con biết ơn họ xong rồi con viết lời biết ơn để con gọi là gì hết sân hận họ, là đấy vì lại sai. Hiểu không? Con làm gì có quyền sân hận họ nhỉ? Dù đấy là chồng của con hay con của con, dù người ta sống hay người ta chết, dù người ta còn yêu con hay không còn yêu con, người ta chả có trách nhiệm với con.
nha. Mọi người tự nguyện đến với nhau, mọi người tự nguyện rời đi. Thế nên con phải rất rõ ràng điều đấy. Con không có quyền sân hận bất kỳ ai, và chẳng có ai làm cho con khổ hết. Toàn bộ các vấn đề là tự mình suy diễn, tự mình kỳ vọng, tự mình đòi hỏi, tự mình đau khổ, tự mình phán xét. Nên khi con thực hành cái bài học lòng biết ơn và sám hối là con phải hiểu rất rõ ràng. Biết ơn và sám hối để chữa lành cái hạt giống vô minh ở bên trong con, chứ không phải hy vọng cái tình huống đấy nó sẽ dừng lại. Khi con đã làm đúng trong bản thân con rồi thì tự khắc mọi thứ bên ngoài thế giới hình tướng nó sẽ thay đổi nha. Chứ không phải con hy vọng chữa lành sám hối để mong muốn là người thứ ba kia rời đi xong chồng con quay trở lại yêu con, hoặc xong trong kiếp sau chúng con sẽ này cái không. Con chỉ tập trung được vào bài học của mình mà thôi. Con không thể xử lý nghiệp quả của người khác, con không thể sửa nhân quả và sửa nghiệp của người khác. Con chỉ có thể tập trung vào mình để ăn phở của bất kỳ quán nào con cũng không dính mắc, chứ con không thể yêu cầu các quán phở làm không ngon để con không bị dính mắc, hoặc là làm ngon nhưng con dính mắc rồi xong mai cố gắng làm ngon tiếp để con đỡ bị đau khổ khi nó thay đổi. Con không bao giờ làm được việc đấy. Con không thể bảo rằng toàn bộ cuộc đời là các cô gái chàng trai xấu xí hết đi để tôi ra đường tôi đỡ bị dính mắc. Làm gì có chuyện đấy nhỉ. Người ta vẫn đẹp trai, người ta vẫn xinh gái, phở nó vẫn ngon, còn con dính hay không là chuyện của con nhá. Còn con dính rồi xong con bảo ngày mai nó đừng có thay đổi, làm gì có chuyện đấy nha. Đấy là vấn đề của con. Tất cả mọi thứ là bài học của chúng ta, nên chúng ta phải tập trung vào chính mình nha. Không có một ai trên cuộc đời làm chúng ta đau khổ hết. Toàn bộ sự khổ đau trên cuộc đời đều do tự chúng ta sáng tạo lên, tự chúng ta huyễn hoặc, tự chúng ta nhập vai, tự chúng ta đòi hỏi, tự chúng ta kỳ vọng, tự chúng ta tổn thương, tự chúng ta trẻ con, tự chúng ta dính mắc. Và điều này rất là quan trọng. Nếu chúng ta không hiểu thì chúng ta sẽ không hiểu được hạt giống dính mắc của mình. Nó không chỉ đau khổ trong mối quan hệ với vợ chồng, mà sau này chúng ta sẽ đau khổ vì con cái, đau khổ vì bố mẹ, đau khổ vì sở thích, đau khổ vì những người chúng ta ngưỡng mộ như một ngôi sao điện ảnh, một đội bóng, hay một ca sĩ. Bất kỳ ai mà chúng ta dính mắc vào thì rồi khi họ thay đổi chúng ta sẽ đau khổ. Khi tâm chúng ta thay đổi, không còn thích họ, ghét họ hay vân vân, chúng ta cũng sẽ khổ tiếp thôi. Nên một tình huống đến với chúng ta là chúng ta phải nhìn sâu được vào cái hạt giống bất thiện bên trong của mình để mình chuyển hóa cái hạt giống bất thiện đấy. Chứ bản chất không phải nằm trong cái việc rằng là họ phải thay đổi hay họ phải theo ý của chúng ta nha. Ok, nên những cái đấy quan trọng lắm. Con luôn có cảm giác sợ hãi khi một người muốn rời đi. Khi vào một mối quan hệ con luôn phụ thuộc, nên giờ người ta có ý định rời đi, con thấy lúc nào lòng con cũng bất an, không hạnh phúc, sợ hãi một cuộc hôn nhân không hạnh phúc. Bạn bè con cũng là bạn của người yêu con. Cái này không ổn, đúng không? Cái này là mình bị thiếu thốn rồi, mình bị tổn thương rồi, mình bé bé nhỏ rồi. Mà mình như thế thì mình đi vào mối quan hệ nào cũng đau khổ thôi nha. Mình đi vào mối quan hệ nào mình cũng sẽ đau khổ. Mình không thể nào hy vọng được là mình sẽ không đau khổ đâu nha. Chắc chắn mình sẽ đau khổ. Tại vì bản chất cái sự yếu đuối bé nhỏ của mình mới là vấn đề nha. Sự yếu đuối bé nhỏ của mình mới là vấn đề, chứ không phải vấn đề của người khác. Hình như là thầy hiểu.
Làm sao để vượt qua sự yếu đuối bé nhỏ của mình? Và làm sao để vượt qua sự yếu đuối bé nhỏ của mình thì phải tu tập. Phải tu tập con ạ. tại vì mình ờ, Tại vì mình chưa hiểu về bản thân, chưa hiểu về đời sống, đúng không? Chưa hiểu về bản thân, chưa hiểu về đời sống, chưa hiểu gì về cuộc đời này hết, nên cái thế giới nội tâm của mình nó là một cái gì đấy nó chi phối mình. Nó hoàn toàn chi phối mình mà mình không biết gì về cuộc đời hết. Nên cái vấn đề mình bị giật dây, rồi mình bị khổ đau, mình bị phiền não, mình bị tổn thương là điều đương nhiên nha, không có gì ngạc nhiên cả. Tại mình cũng chỉ là một đứa trẻ ở trong một cái thế giới hình tướng xa lạ. Có người này bắt mình gọi là bố, người kia bắt mình gọi là mẹ. Đấy, đến đoạn này thì người ta bắt mình phải lấy chồng lấy vợ, phải kiếm tiền. Xong không ai lắng nghe mình, không ai thấu hiểu mình, rồi những tổn thương quá khứ, vân vân. Nó tạo ra rất nhiều phiền não bên trong của mình mà mình không biết phải làm sao để vượt qua được nha. Cho nên là cái vấn đề đấy là vấn đề mà chúng ta cần phải học tập cho nó sâu sắc nha. Rồi, cảm ơn mấy em trên nên là mình sẽ trả lời thêm một vài anh em trên TikTok nữa nhé. Ờ, những người thân của mình đã mất đi rồi, mình nên buông nó xuống đi. Bản chất khi mình còn nỗi khổ niềm đau, khi còn mình còn phiền não thì mình chỉ biết là đấy là hạt giống bất thiện bên trong của mình. Bất kỳ ai còn đau khổ, bất kỳ ai còn phiền não, bất kỳ ai còn luyến tiếc thì mình biết đấy là một hạt giống mà mình cần phải tu tập. Đấy là hạt giống mà sự việc bố mất, mẹ mất, chồng rời đi, hay bất kỳ vấn đề gì nó sinh ra để giúp cho mình biết rằng là bên trong mình còn hạt giống dính mắc, bên trong mình còn hạt giống bất thiện, bên trong mình còn phiền não nha. Chứ không phải bản chất là cái đấy nó là sự thật. Sự thật nó chỉ nhắc nhở chúng ta biết chúng ta còn dính mắc, chứ mẹ chúng ta mất rồi, bố chúng ta mất rồi là người ta đi theo con đường của người ta rồi. Do chúng ta quá trẻ con, do chúng ta quá dính mắc, do chúng ta quá trẻ con, nên là chúng ta mới phiền não, nên là chúng ta cứ ở nguyên si ở đấy nha. Thế nên là đấy là bài học của chúng ta. Thế là không được dính mắc vào bất kỳ ai, đúng rồi. Không phải là không được mà không nên. Thế còn mình chấp nhận được khổ đau thì mình cứ dính mắc nhá. Đạo Phật là gì? Lời dạy của Đức Phật đi đến tận cùng là đừng nên dính mắc vào bất kỳ cái gì trên cuộc đời này. Vì dính mắc thì sẽ có khổ đau thôi. Mình thích cái gì thì khi nó thay đổi thì mình sẽ khổ thôi. Mình không thích thì không khổ. Mình bình thản được với mọi sóng gió, mọi lên xuống của cuộc đời. Trời nắng trời mưa, niềm vui nỗi buồn, như ý không như ý, mình đều bình thản được, mình đều hiểu được chuyện. Hôm nay trời nó nắng thì mình biết nó nắng, chiều nó mưa thì mình biết nó mưa, sáng mai nó lại nắng, chiều mai lại mưa, mưa nhiều hay mưa ít, mùa này mùa kia thì mình không dính mắc. Thì bản chất nó có gì đâu đáng để dính mắc, đúng không? Còn đâu mình thích dính mắc thì mình khổ thôi, chứ không ai bắt được mình có quyền lựa chọn mà nha. Bạn Thương Hoài bạn bảo con nghĩ mình không nên biết ơn người thứ ba đó mà biết ơn bài học họ đem đến cho mình. Cái đấy nó có khác gì nhau đâu nhỉ? Người thứ ba hay bài học họ đến với mình đâu có khác gì nhau đâu.
con người đấy hay bài học con người đấy mang đến nó cũng chỉ là ý niệm thuộc về thế giới hình tướng thôi nha. Chúng ta đừng có bị ảo tưởng, nếu chúng ta không có nghiệp duyên thì không điều gì xảy ra với chúng ta được. Nếu chúng ta không hôi thì ruồi muỗi nó không đậu đến đâu, và nếu chúng ta là hoa thì ong bướm nó sẽ đậu đến, hình chưa? Thế nên chúng ta hãy tập trung vào việc bài học của mình, chứ không phải vấn đề là hình tướng là người đấy hay bài học của người đấy. Mình phân biệt là đời mình khổ, mình phán xét là đời mình khổ, mình chia rẽ là đời mình khổ. Nhưng mà không, tôi sẽ học bài học đấy thôi, chứ tôi không thể nào quý được cái người thứ ba đây. Người thứ ba có làm gì mình đâu, người thứ ba chỉ đến như một nhân duyên của đời sống, nhưng Covid nó đâu có làm gì mình xấu đâu. Không, tôi sẽ học cái bài học mà Covid mang đến, chứ tôi ghét Covid. Làm gì có cái chuyện đấy nhỉ, đúng không? Và không, tôi chỉ quý cái bài học mà thầy tôi mang lại, chứ tôi không quý cái ông thầy đấy. Ví dụ ông thầy ông chửi vào mặt mình, ông ấy sân mình bảo không, tôi sẽ bài học, tôi sẽ học cái bài học mà tôi sẽ kiên nhẫn, tôi sẽ chịu đựng, tôi sẽ biết ơn cái bài học mà người ta chửi vào mặt tôi để cho tôi trưởng thành, chứ tôi không thể quý được ông thầy đấy, đúng không? Tôi không thể biết ơn được ông thầy đấy, nếu không biết ơn ông thầy đấy thì ai mang cái bài học đến cho mình, đúng không? Mình biết ơn là một chuyện, còn mình yêu thương, mình quý mến họ, mình mong muốn họ quay trở lại không là chuyện khác nha. Ai lại ra thức và mặt ra thức có mối quan hệ với nhau như thế nào thì cái này phải học trong lớp thức tỉnh nguyên sống, chứ nói dài lắm con ạ. Sau khi luân hồi mình có phải học lại bài học cũ không thầy? Chắc chắn rồi, điều đương nhiên. Tối nay mình ngủ, mai mình thức dậy, mai mình có phải trả nợ ngân hàng không? Hôm nay mình còn sân si, mình còn phiền não, mình còn không có tiền ăn, xong mình cãi nhau với chồng vợ, thì sáng mai mình thức dậy là sáng mai là một cái kiếp luân hồi mới đấy. Mình có phải đối diện lại tất cả các bài học cũ không? Đúng không? Vẫn nguyên si, không khác gì nhau cả. Làm thế nào để trả bớt nghiệp duyên thì phải chấp nhận, để nhìn sâu vào bài học xem nhân quả của nó là gì, nhân duyên của nó là cái gì, để mình hoan hỉ với những điều nó đang xảy ra. Xong rồi mình bằng trí tuệ của mình sống đúng, sống thuận theo quy luật với cái tiến trình nó đang diễn ra nha. Rồi, ok. Bạn bảo con nằm ngủ mơ thấy trộm nó vào nhà lấy vàng đi thì có vấn đề gì không? Quan trọng có vàng để cho nó lấy không, hiểu không? Nó mà lấy được cho lấy luôn, đỡ bị dính mắc. Còn nếu nó không muốn điều ấy xảy ra thì đừng để vàng ở nhà nữa nha. Không có vấn đề gì cả. Nó nhắc nhở mình đừng nên dính mắc vào cái gì, vì dính mắc cái gì thì khổ cái đấy. Nỗi sợ nỗi khổ nên là sinh ra cái việc sợ hãi, ngủ vẫn còn sợ hãi, ngủ vẫn còn phiền não, hình như không? Thế là vất vả quá, có tiền làm cho mình khổ chứ có tiền không làm cho mình sướng nha. Các vị Phật Thế Lan Hán đã nhập Niết Bàn rồi có độ sinh nữa không? Chắc chắn là không rồi. Rồi, cảm ơn mọi người. Đấy, hôm nay chúng ta sẽ lại chia sẻ với nhau được khoảng hơn một tiếng về cái việc mà trả lời những câu hỏi để cho mọi người hoan hỉ, thoải mái, thả lỏng. Được chưa? Còn bây giờ chúng ta lại tiếp tục đi vào cái hành trình ngày hôm nay của chúng ta. Đấy, cái hành trình liên quan đến thấu hiểu. Hành trình liên quan đến thấu hiểu. Thấu hiểu là thấu hiểu cái gì? Trước khi để yêu thương được thì thấu hiểu là thấu hiểu cái gì? Nha. Trước khi mình yêu thương được thì thấu hiểu là thấu hiểu cái gì?
Rồi, thì bản chất của cái việc mà muốn yêu thương được người khác, tức là yêu thương ở đây trước việc đầu tiên cái người cần yêu thương chính là chính bản thân mình. Được chưa? Mình không thể yêu thương được người khác nếu chính bản thân mình không có hạnh phúc tự thân. Nếu bản thân mình không có hạnh phúc thì đừng có nói chuyện đến việc hạnh phúc được với người khác nha. Không hạnh phúc được với chính mình. Là thầy xíu. Rồi thì chúng ta cần phải hiểu được là thấu hiểu mới có yêu thương, nên không có thấu hiểu thì không yêu thương được. Nhưng cái người mà cần yêu thương nhất đấy chính là bản thân chúng ta. Cái người mà chúng ta cần yêu thương nhất, cái người mà chúng ta cần nâng đỡ nhất, cái người mà chúng ta cần đồng hành nhất, đấy là chính là bản thân mình, không phải là người khác nha, không phải là người khác. Nên là thực sự rằng là gì, là thực sự là chúng ta phải tập trung vào vấn đề của bản thân mình. Nếu mà chúng ta không có đủ chiều sâu, không có sự chữa lành, không có sự chuyển hóa, không có sự chữa lành, không có sự chuyển hóa, thì chúng ta sẽ không gọi là không thể nào mà gọi là gì đi yêu thương bất kỳ ai ngoài kia được. Không phải gắng gồng lên để mà hiểu người khác, để mà thương người khác, để mà tha thứ cho người khác hay chấp nhận người khác được, không bao giờ có chuyện đấy. Cái vấn đề của chúng ta là chúng ta phải rất trung thực nhìn nhận một cách có chiều sâu về cái việc rằng thấu hiểu và yêu thương. Để yêu thương mình đầu tiên, mình không vững chãi, mình không trưởng thành, mình không tròn trịa, mình không đủ đầy, nghĩa là chúng ta không ổn, là chúng ta không thể nào xử lý được toàn bộ mọi chuyện nha, là chúng ta không thể xử lý được toàn bộ mọi chuyện. Thế nên rằng là cái vấn đề của chúng ta nó nằm ở trong cái câu chuyện là chúng ta phải trở nên gọi là sâu sắc với chính mình. Đấy, thế nên là thực ra rằng là tất cả các mối quan hệ với tất cả những người khác thì đều xuất phát từ mối quan hệ với chính mình. Nếu mà chúng ta không thực sự hiểu sâu sắc, nếu chúng ta không thực sự hiểu sâu sắc, nếu chúng ta không thực sự hiểu sâu sắc toàn bộ mọi chuyện, thì chúng ta sẽ không thấu hiểu sâu sắc toàn bộ các bản chất của vấn đề đấy, thì chúng ta đi vào bất kỳ mối quan hệ nào chúng ta cũng sẽ khổ. Vì chúng ta chưa hiểu được bản thân mình, chưa hiểu được cuộc sống, chúng ta chỉ cố gắng gồng lên để dính mắc, chúng ta chỉ cố gắng gồng lên vì dính mắc, gồng lên vì trẻ con, gồng lên vì bé nhỏ.
thì chúng ta sẽ không xử lý được việc gì cả. Chúng ta cố gắng tạo ra cho thế giới hình tướng này thay đổi, chồng chúng ta sẽ thay đổi, con chúng ta sẽ thay đổi, rồi mọi thứ sẽ theo ý chúng ta, thì ngày mai chúng ta lại khổ đau theo kiểu khác mà thôi. Không thực sự giải quyết được vấn đề nha, không thực sự bao giờ giải quyết được vấn đề đâu. Vì bản chất rằng là gì, chúng ta vẫn vô minh, chúng ta vẫn tổn thương, chúng ta vẫn không yêu thương được bản thân mình, chúng ta vẫn không biết ý nghĩa cuộc sống là cái gì cả. Chúng ta chỉ cố gắng có một vài cái kiến thức để hy vọng cái mối quan hệ theo ý của chúng ta, chồng vợ con cái theo ý của chúng ta, thuận lợi theo ý chúng ta, thì đời chúng ta lại khổ tiếp đấy. Chắc chắn không có cách nào khác mà không khổ được đâu. Vì khổ đau là điều đương nhiên với những người còn vô minh, khổ đau là điều đương nhiên với những người còn dính mắc, khổ đau là điều đương nhiên với những người còn trẻ con. Dù ngày hôm nay tất cả mọi thứ thuận lợi theo ý của mình, thì ngày mai khả năng khổ đau của mình sẽ là tràn trề. Vì chắc chắn là đời sẽ thay đổi, chắc chắn là tất cả mọi sự thay đổi trên cuộc đời này không bao giờ cần phải hỏi ý kiến của mình. Mình càng thích, mình càng quý, mình càng mến, mình càng may mắn, mình càng thuận lợi, mình càng thành công bao nhiêu, thì khổ đau nó càng nhiều bấy nhiêu. Khổ đau nó càng nhiều bấy nhiêu. Yeah. Thế nên rằng là gì, chúng ta cần phải hiểu sâu sắc. Thế nên là khi mà trong tiến trình thấu hiểu này, thì chúng ta việc đầu tiên chúng ta học những khái niệm này để thấu hiểu bản thân mình, để chữa lành tổn thương cho mình nha, để mà thực sự vững chãi với chính mình cái đã. Thế nên rằng là ừm, thực ra ngày hôm nay cũng trong những cái chất liệu này thì thầy cũng chỉ cố gắng chia sẻ để cho mọi người hiểu được những cái chất liệu trung gian, hiểu được vì sao nó như vậy. Còn bản chất là mọi người phải đi rất là sâu, mọi người phải đi rất là sâu vào trong cái vấn đề thấu hiểu bản thân, thì mọi người mới hiểu được hết tất cả mọi thứ. Rồi thì vấn đề đầu tiên khi mà thấu hiểu bản thân và cuộc sống. Ok, nỗi khổ tâm. Cái vấn đề đầu tiên mà chúng ta cần thấu hiểu về bản thân và cuộc sống của nhau. Như thầy nói là việc đầu tiên mình phải là người tri kỷ nhất của bản thân mình. Mình là người tri kỷ nhất của bản thân mình. Nên nếu mình không tri kỷ với bản thân mình không trân trọng bản thân mình không thấu hiểu bản thân mình bán rẻ cái bản thân mình nhá. Mình bán rẻ bản thân mình để mà mình chỉ là nô lệ cho cảm xúc, cho suy nghĩ, cho các cái nhận thức vô minh ở bên trong mình, hoặc để người khác giật dây, thì đời mình chắc chắn sẽ khổ, không chỉ khổ mình mà khổ người khác. Nên cái vấn đề đầu tiên mình cần phải hiểu chính là mình cần phải gọi là làm cho bản thân mình trở nên sâu sắc. Nên việc đầu tiên của chúng ta đấy là vì phải thấu hiểu nỗi khổ tâm và sự tổn thương. Đây là một trong những hạt giống rất là quan trọng mà chúng ta cần phải hiểu.
hiểu bản thân mình và hiểu người khác, hiểu rằng là chồng mình có những nỗi khổ đau, bố mẹ chồng mình có những nỗi khổ niềm đau, con mình có những nỗi khổ niềm đau, vợ mình có những nỗi khổ niềm đau, và cái nỗi khổ niềm đau đấy gặm nhấm thân tâm của họ, gặm nhấm thân tâm của họ rất là nhiều. Họ không có khả năng tự chủ về cảm xúc, không có khả năng tự chủ về suy nghĩ nhá. Kể cả lúc đầu mình yêu họ, họ rất là dễ thương, họ rất là đáng yêu, họ rất là tuyệt vời, họ rất là sâu sắc, họ rất là này kia, nhưng mà đến một thời điểm nghiệp quả nó trổ ra, vô minh nó sinh khởi, hay vì bất kỳ cái lý do gì, để mà nó ảnh hưởng, đấy, nó ảnh hưởng đến cuộc sống của họ, đến suy nghĩ của họ, đến quan điểm của họ, thì chúng ta cũng phải chấp nhận, chúng ta phải thấu hiểu. Không phải ai trên cuộc đời này muốn trở thành người không dễ thương, trở thành người không đáng yêu, nhưng vì cái nghiệp lực ấy, vì những cái vô minh ấy, vì những cái nhân quả nó trổ ra đấy, nên những cái nỗi khổ niềm đau nó hoành hành người ta, nó chi phối người ta, nó giật dây người ta, nó làm cho người ta rất là không dễ thương, không đáng yêu, lúc thế này lúc thế khác, lúc lên lúc xuống. Quan trọng là sức của chúng ta có chịu đựng được hay không thôi. Nghiệp duyên của chúng ta gặp những con người như vậy, chúng ta có hoan hỉ được không, chúng ta có sẵn sàng học bài học chúng ta không, chúng ta có sẵn sàng lên xuống cùng những con người đấy hay không, thì đấy là quyền quyết định của chúng ta. Và ngay cả chính chúng ta đầy nỗi khổ niềm đau, đầy tổn thương, bao nhiêu người thấy mình rất là dở hơi, lúc lên lúc xuống, lúc tỉnh lúc mê, lúc thích thì lúc ghét. Mình cũng là người mà cứ lên xuống suốt ngày, thay đổi xanh sạch, hờn dỗi suốt. Thì khi mình lắng lại thì mình hiểu rồi, mình cũng như bao nhiêu con người khác gặp rất nhiều thách thức trong nội tâm của mình, thì tự dưng mình rất dễ lắng lại, chấp nhận, thấu hiểu người khác. Nhưng thực ra đấy chỉ là văn tuệ, đấy chỉ là cái tâm lý thôi, chứ còn bản chất sau này chúng ta phải học để chúng ta hiểu đến tận cùng vô thường bất nhí và vô ngã. Chúng ta hiểu đến tận cùng các hạt giống tham sân si ở trong tâm, khối khổ đau dòng suy tư miên man bản ngã, thì chúng ta mới có khả năng chấp nhận được toàn bộ các sự thật này, chấp nhận được cái ông chồng ấy rất trẻ con này kia mọi thứ. Mà nếu mà chúng ta lỡ yêu ông đấy rồi, chúng ta phải giống như một bà mẹ chăm ông ấy từ nhỏ cho đến lớn. Chúng ta mẹ ông đã chăm sai ông ấy rồi, nên mình lại phải thành bà mẹ thứ hai chăm ông ấy quá trời chăm. Nhưng mà đấy là bài học của mình, do mình chủ động, do mình chọn thì mình phải chấp nhận. Còn mình không muốn chủ động, mình không muốn chấp nhận, mình không chọn thì thôi nha. Hình dung không? Đấy, nên rằng là, nên cái vấn đề là mình phải rất là thấu hiểu cái bản chất của cái gọi là mối, cái bản chất của cái việc gọi là gì, chúng ta phải thấu hiểu nỗi khổ niềm đau, vì cái đấy là một thứ chi phối chúng ta rất lớn, ô nhiễm tâm của chúng ta rất là nhiều nhá. Nỗi khổ niềm đau, nỗi khổ tâm là sự trăn trở, sự khắc khoải khôn nguôi, sự bứt rứt không yên vì những việc đã xảy ra trong quá khứ hoặc đang xảy ra với hiện tại, do mình hoặc không phải là do mình làm, mà mình buồn lòng không thể nào buông xuống được. Tổn thương là cái gì? Tổn thương là cảm giác đau khổ của quá khứ chưa buông xuống được, do mình đồng nhất mình với các vai diễn. Cảm giác đau khổ của quá khứ do chưa buông xuống được, do mình đồng nhất mình với các vai diễn, vị trí, vai trò, trách nhiệm hay những quan điểm của mình. Tức là mình bị đồng nhất mình với những cái vị trí, những cái vai trò, những cái trách nhiệm, những cái quan điểm của mình. Đấy, thế nên là khi mình gặp những cái biến cố trong cuộc sống thì mình hành xử một cách dập khuôn cứng nhắc,
Và khi mọi thứ không diễn ra theo cái cách mà cái vai diễn ở bên trong mình nó nghĩ thì nó sẽ có sự tổn thương với các cái đối tượng, để rồi mình hình thành nên vai diễn nạn nhân. Mình không sẵn sàng chịu trách nhiệm, mình không tin về nhân quả, mình đổ lỗi cho người khác, mình phán xét người khác, mình trách móc người khác, mình ngụy biện. Nói chung tất cả những tiến trình đấy sẽ xảy ra do mình cả tin rằng là mình đúng, người khác sai. Ok, người ta không nên như vậy, người ta phải thế này, người ta phải thế kia, cuộc đời phải như thế. Có sự đổ lỗi ra bên ngoài và tin rằng hoặc là mong chờ rằng chỉ khi bên ngoài thay đổi thì tình huống mới thay đổi được, hoặc lúc đó mình mới thay đổi được, mình mới được hạnh phúc. Mình không có lỗi gì cả, chỉ có người khác có lỗi thôi. Và chỉ khi người khác thay đổi thì mình mới được hạnh phúc. Thì đây là một nhận thức vô cùng sai lầm nhá, do cái sự tổn thương bé nhỏ trong mình, hoặc là do mình không hiểu cái đối phương người ta là bị như vậy, người ta đang bị cái bệnh như vậy, nhưng mình không chấp nhận họ, mình không thấu hiểu họ. Mình đòi hỏi họ phải trưởng thành, họ phải chỉn chu, họ phải vững chãi, họ phải hiểu chuyện, họ phải thế này, họ phải thế kia, nhưng trong cái nội lực họ không làm được. Họ còn rất trẻ con, họ còn rất vô minh, họ còn rất hời hợt, họ còn rất này kia, nhưng do mình không hiểu được các hạt giống đấy, do mình vững chãi, do mình mạnh mẽ, do mình trung thủy, do mình này kia, mà mình nghĩ rằng họ phải có những điều như thế, nhưng không bao giờ mình nhìn sâu xem chính xác họ đang gặp những cái thách thức gì trong cuộc sống. Nên mình không thể chấp nhận được họ, thấu hiểu được họ, yêu thương được họ. Nhưng cái vấn đề là chúng ta cần chấp nhận cái tổn thương hay khổ đau là dấu hiệu chúng ta bị bản ngã chi phối. Nếu chúng ta còn vô minh, nếu chúng ta còn tổn thương, nếu chúng ta còn đau khổ, nếu chúng ta còn phiền não thì bản ngã chúng ta đang vận hành. Còn nếu một người bị khổ đau, bị tổn thương, bị tiêu cực, bị khó ở thì bản ngã họ đang vận hành. Họ đang không làm chủ được cuộc sống của họ. Họ đang bị vô minh chi phối nhá. Họ đang bị vô minh chi phối chứ họ không làm gì được nhá. Nên rằng là nếu mà chúng ta không hiểu được bản chất của vấn đề thì thực ra chúng ta chỉ bị giật dây bởi bản ngã của mình. Dù chúng ta phán xét bản thân mình, không chấp nhận bản thân mình, hay phán xét người khác, không chấp nhận người khác, không đối diện với sự thật là đời nó thế. Chúng ta đều là những đứa trẻ con còn đầy tổn thương, còn đầy đau khổ, bên trong đầy rác nên không thể hành xử dễ thương được. Dù mình cũng không thể hành xử dễ thương, mình không thể tích cực và người khác cũng vậy. Nhưng chúng ta không hiểu, chúng ta không hiểu là chúng ta đang bị thua trong cuộc chiến với chính mình. Chúng ta cứ ép bản thân mình phải dễ thương, phải đáng yêu, phải thay đổi, phải chấp nhận, phải tha thứ, phải bao dung, và chúng ta cũng ép người khác phải thế này, phải thế nọ. Chỉ chúng ta sau này chúng ta học chúng ta mới hiểu được nhá. Bất kỳ ai còn tổn thương, bất kỳ ai còn tiêu cực, bất kỳ ai còn đau khổ, tức là còn bị một cái sự vô minh rất sâu bên trong là bản ngã chi phối. Khổ đau chỉ là ảo tưởng của bản ngã, mà bản ngã là một cái sự vô minh sâu đậm nhất. Bản ngã mà trong đời sống hay nói được gọi là cái tôi đấy. Cái tôi là khái niệm đơn giản nhất của bản ngã, lý niệm đơn giản nhất, gọi là dễ hiểu nhất, gần gũi nhất với đời sống. Còn khi học sâu hơn vào bản ngã ở trong đạo thì nó sâu sắc hơn rất là nhiều. Thì khổ đau chỉ là ảo tưởng của bản ngã mà thôi. Nếu chúng ta hiểu chuyện, nếu chúng ta chấp nhận, nếu chúng ta thấu hiểu những nỗi khổ niềm đau của bố mẹ chúng ta, của người chồng người vợ chúng ta, thì khi người ta xì phiền não ra, khi người ta đau khổ, khi người ta gai góc, khi người ta khó chịu là chúng ta biết người ta đang bị ốm, người ta đang bị mệt, thân người ta mệt, tâm người ta mệt, nên người ta không cười được, người ta không nói chuyện dễ thương được. Thì thôi mình hoan hỉ, lúc nào họ khỏe thì mình nói chuyện tiếp. Ai chả có lúc ốm đau, ai chả có lúc mệt mỏi, ai chả có lúc tiêu cực, ai chả có lúc hoang mang sợ hãi. Thôi mình phải chấp nhận bước qua đoạn đấy, nếu sức mình làm được, được chưa? Mà sức không làm được thì vẫn phải làm thôi, vì đấy là bài học của mình, hiểu không? Đôi khi chồng mình có thể chia tay được nhưng bố mẹ mình không chia tay được, con cái mình không chia tay được. Mình có thể không gặp mặt thôi nhưng mà tình cảm rồi các bài học liên quan nhau nó vẫn còn nguyên. Đấy, nên cái đấy là cái mà chúng ta cần phải để ý nha. Đừng cố tránh né sự thật
để vuốt ve bản ngã của mình. Đừng sống cuộc đời yếu đuối, thiếu thốn, để lúc nào cũng cảm thấy mình bé nhỏ, tự ti, đáng thương hại, đáng trách, không xứng đáng, không được đối xử công bằng, đáng lẽ phải giỏi giang hơn, thành công hơn. Đây là cái phần bài thầy viết cho bản thân mình. Phần này thầy viết cho bản thân mình để mình chuyển hóa hạt giống bên trong tâm của mình. Nhưng khi mình nhìn sang người khác, nhìn sang người chồng, người vợ, thì mình cũng thấy bản ngã đang chi phối họ, để rồi họ cứ mãi sống yếu đuối, bé nhỏ, thiếu thốn, tự ti. Họ cứ tự trách mình, họ tự trách người khác. Tức là có rất nhiều hạt giống vô minh bên trong họ, bản ngã bên trong họ, nó cứ giật dây họ, làm cho họ trở nên rất là tiêu cực, làm cho họ trở nên rất là nạn nhân, làm cho họ trở nên rất là sân si. Thì việc đầu tiên là mình chấp nhận họ như con người của họ hiện tại. Mình thấu hiểu là những nỗi khổ, niềm đau và tổn thương vô minh trong họ đang chi phối họ, để mình có thể chấp nhận được họ, mình hoan hỉ được với tiến trình của họ. Để rồi mà nếu mình muốn làm cái điều gì tốt hơn thì mình sẽ học cái cách vững chãi hơn, trái tim mở rộng hơn, có năng lực đồng hành dẫn dắt hơn. Chứ để mà đòi hỏi họ thay đổi ngay, đòi hỏi họ chuyển hóa ngay, đòi họ thế này kia là mình không làm được nha. Nguyên nhân là vì còn bản ngã, còn chấp trước vào hình tướng. Sau này mình học cơ, thực ra những khái niệm này với những em mà chưa học thì nó hơi khó. Bản ngã là cái gì, hình tướng là cái gì, vai diễn là cái gì, mình sẽ hơi khó. Nhưng mà thầy muốn nói cho mọi người hiểu được có một cuộc chiến ở bên trong, có một cái đối thủ ở bên trong, có một cái vô minh ở bên trong, có một cái con quỷ ở bên trong. Mà nếu mà chúng ta không tỉnh thì hầu hết toàn bộ mọi giây phút chúng ta thua trong cuộc chiến với chính mình. Không hề có ai ở ngoài kia hết, chỉ có cuộc chiến với chính mình mà thôi nha. Đấy, vì còn bản ngã, còn chấp trước vào hình tướng, còn vai diễn nạn nhân, còn nhập vai, nên còn kỳ vọng đời sống theo ý mình, còn sai lầm trong nhiều nhận thức, thiếu chánh niệm. Đấy, còn để khối khổ đau và dòng suy tư miên man chi phối, thêu dệt và nuôi dưỡng các hạt giống bất thiện liên tục mỗi ngày, càng lún sâu không thoát ra được. Thì cái hạt giống đầu tiên mà chúng ta cần thấu hiểu đấy là thấu hiểu nỗi khổ tâm, hay cái sự tổn thương trong mình và trong người khác. Được chưa? Hiểu thế thì mình dễ cảm thông, dễ thấu hiểu, dễ chấp nhận. Thứ hai là gì? Nỗi sợ, sự hoang mang, sự lo lắng. Sợ hãi là một trong những hạt giống rất là nguy hiểm. Sợ già, sợ bệnh, sợ chết, sợ thất bại, sợ không được yêu thương nhá, sợ bị khinh bỉ, sợ nghèo, sợ bệnh, sợ ốm, sợ đau, sợ xấu. Rất nhiều nỗi sợ trong cuộc đời con người ta và ảnh hưởng đến cái quyết định của người ta. Nên khi mình nhìn sâu vào bản thân mình, hoặc khi mình muốn gắn kết với một người, mình muốn yêu thương một người, mình phải quan sát xem họ có bao nhiêu nỗi sợ, họ có bao nhiêu sự lo lắng, sợ hãi, hoang mang, đúng không? Tại mình không hiểu những điều đấy, mà những điều đấy là những điều ẩn rất sâu trong tâm thức của họ để chi phối cuộc sống của họ, ẩn rất sâu trong tâm trí của họ để chi phối cái cuộc sống của họ. Nên nếu mình thực sự không hiểu thì bản chất của mình chỉ ngồi phán xét họ thôi, chê trách họ thôi, chỉ trích họ thôi, sao họ không thế này, sao họ không thế kia. Trong khi đó mà mình không hề hiểu họ tham gia cuộc chiến nào, họ đang phải gặp những thách thức gì trong cuộc đời nha. Thế nên là đấy là cái mà chúng ta cần phải rất là nghiêm túc trong cái việc đấy. Thế nên là cái vấn đề của chúng ta, nên vấn đề của chúng ta ở đây rằng là gì, chúng ta phải nhớ một điều rất sâu sắc là cái hạt giống bên trong chúng ta, hạt giống sợ hãi là một hạt giống rất là nguy hiểm. Vì vì sao có sự sợ hãi? Sợ hãi là cảm xúc tiêu cực xuất phát từ vô thức, được cài đặt nhận thức về các mối đe dọa của thế giới hình tướng đối với những gì liên quan đến tôi và những thứ của tôi. Mọi người thấy không? Tôi và những thứ của tôi là thuộc về bản ngã. Ý niệm này là ý niệm của bản ngã nhá, ý niệm của bản ngã.
Thế nên là vấn đề ai còn bản ngã thì người đấy sẽ còn sợ hãi. Thì sau này chúng ta mới học, chúng ta mới hiểu rằng là bản ngã là cái gì, là sự đồng nhất cái tâm chân thật của mình, đồng nhất cái con người chân thật của mình với bất kỳ cái biểu hiện nào của hình tướng như tên gọi, thân thể, suy nghĩ, cảm xúc, sức khỏe, tiền bạc. Mà những thứ đấy là những thứ thay đổi rất nhanh chóng, sinh diệt rất là nhanh chóng, rất là chóng tàn, rất là chóng qua. Nên khi mình đồng nhất với tất cả những thứ như vậy thì nó sinh ra rất nhiều những nỗi khổ niềm đau, nó sinh ra rất nhiều những thứ mà gọi là gì, rủi ro, làm cho mình sợ hãi. Mình sợ cái thân này nó mất đi, mình sợ cái mối quan hệ này mất đi, mình sợ cái sự giàu có sức khỏe này mất đi. Thì toàn bộ những nỗi sợ như thế nó làm cho mình phát sinh ra rất nhiều những cái nhận thức sai lầm. Tại vì nỗi sợ bản chất nó xuất phát từ một cái sự vô minh sâu đậm nhất là về bản ngã. Vô minh sâu đậm nhất là về bản ngã. Đấy. Nên là chúng ta cần phải hiểu rất là sâu sắc như vậy, chứ không thì chúng ta sẽ không bao giờ vượt thoát ra khỏi được cái cuộc chiến với chính mình, hoặc là không thể thấu hiểu được người khác khi họ đang phải tham gia những cuộc chiến rất là sâu sắc. Nguyên nhân là sự đồng nhất mình với các vai diễn, sự sai lầm trong nhận thức về hạnh phúc, về thành công, về tương lai, về bệnh tật, về các mối quan hệ, không biết hoặc không trải nghiệm sâu về hiện diện phút giây hiện tại, nên không biết về hạnh phúc tự thân, không có bình an ở ở đây bây giờ, không có sự kết nối hay lắng đọng sâu xa để nhìn sâu được vào tình huống, nên không có cái trí tuệ để thấu hiểu bản chất của vấn đề hay có lời giải sâu sắc toàn diện cho tình huống. Từ đấy mà chán ghét, mà chối bỏ hiện tại và lo sợ về tương lai, không tự tin vào chính mình, không hiểu các quy luật nên không có niềm tin vào đời sống, vào tương lai, vào vô thường, vào bất ý, vô ngã và nhân quả. Đấy, tức là về cơ bản rằng là gì, chúng ta không hiểu gì về cuộc đời. Chúng ta không hiểu gì về cuộc đời, thế nên là mọi khoảnh khắc của chúng ta thì chúng ta hầu hết chỉ sống trong nỗi sợ thôi. Và khi chúng ta muốn đi tìm tất cả mọi thứ, tham tiền bạc danh vọng địa vị sắc đẹp sức khỏe mối quan hệ, chỉ để lấp được vào cái nỗi trống trải sợ hãi đấy thôi. Lòng tham của chúng ta sinh ra một phần là để bù đắp vào cái nỗi sợ hãi sâu xa bên trong của chúng ta, sợ già, sợ bệnh, sợ chết, sợ không được yêu thương, sợ bị khinh thường. Đấy, thì cái nỗi sợ là một thứ gì đấy sâu lắm, nó vô cùng sâu. Vì bản chất là vì vô minh, mình chỉ nghĩ mình là con sóng thôi, mình chỉ nghĩ mình là con sóng thôi nhá. Thế nên rằng là nỗi sợ là điều đương nhiên. Mình chỉ nghĩ mình là con sóng thôi thì nỗi sợ hãi bên trong mình là điều đương nhiên, không có cách nào khác. Tại vì con sóng sẽ sinh và diệt rất nhanh chóng, ngay và luôn. Chứ mình không hề biết mình là biển khơi, mình là đại dương bao la, mình chưa bao giờ từng sinh mà cũng chưa bao giờ từng diệt. Mình không phải là một cái cá thể tách rời. Tâm của mình có thể yêu thương mọi chúng sinh, mình có thể hòa hợp với tất cả mọi người, chứ không chỉ là dính mắc với người chồng của mình, đứa con của mình, hoặc là mình thích cái này hoặc mình ghét cái kia. Mình thích thì mình khổ, mình ghét là mình khổ, đúng không? Mình coi người này thân người kia quen là mình khổ, đúng không? Nên vấn đề của chúng ta là gì, chúng ta phải rất là thấu hiểu bản chất của vấn đề ở đây. Nếu chúng ta không đi vào chiều sâu, chúng ta không đi vào chiều sâu của vấn đề, mà chúng ta cứ tập trung vào cái gọi là là bề mặt hình tướng, vì sao người này sân, vì sao người kia nóng, vì sao thế này, vì sao không giải quyết được đâu. Vì nó ở tầng rất là sâu, vì người ta bị chi phối bởi rất nhiều nỗi sợ hãi ở bên trong. Người ta có những tổn thương mà mình không biết, người ta có những vô minh trong quá khứ, người ta có những tính cách, rồi người ta có những thói quen, người ta có những cái quan điểm sai lầm mà mình không hề biết nhá. Thế đấy, điều thứ hai, khi muốn yêu thương một người, khi muốn thấu hiểu một người, khi muốn đồng hành với một người, mình phải xem rằng thực sự họ có những nỗi sợ hãi gì, họ có những cái hạt giống bất thiện nào bên trong đang chi phối họ nhá. Rồi cái thứ ba nữa là gì?
có khoảng mấy chục cái khái niệm về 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 tỉnh thức mà chúng ta cần phải hiểu. Cái thứ ba là sự hoài nghi, mất niềm tin cuộc sống. Thì chúng ta thấy là trong một con người có rất nhiều những hạt giống về sự hoài nghi. Họ đã từng có những tổn thương, họ đã từng có những cái sự mất niềm tin cuộc sống, nên những cái hạt giống đấy hiện tại đang chi phối họ rất nhiều. Nên đôi khi họ cứng nhắc, đôi khi họ căng thẳng, đôi khi họ rất dễ nhạy cảm, đôi khi họ rất dễ sân si, tại vì bản chất họ đã xảy ra những cái gọi là xảy ra những cái hạt giống bị tổn thương, bị đau khổ trong quá khứ. Và có những cái hạt giống nghiệp của họ, họ rất là hoài nghi, họ rất không dễ mở lòng với những kiến thức này kiến thức kia. Nha, thế nên là vấn đề của chúng ta ở đây là chúng ta rất là hiểu câu chuyện như vậy. Thế nên là vì cái việc chúng ta phải tìm hiểu ra xem rằng những cái hoài nghi của chúng ta đấy, tại vì niềm tin là một điều rất là quan trọng. Nhưng mà nếu mà chúng ta có những niềm tin sai lầm, những cái niềm tin giới hạn, những cái niềm tin tiêu cực, thì cuộc đời chúng ta sẽ bị dẫn dắt đi sai. Nhưng mà sự hoài nghi nhá, sự hoài nghi, cái sự tiêu cực, cái sự mà không tin tưởng vào cái gì cả, hoài nghi tam bảo, hoài nghi nhân quả, đấy, hoài nghi những thứ gì rất là sâu sắc mà do sự trẻ con của mình, do một vài cái trải nghiệm tổn thương hay này kia của mình mà sinh ra sự hoài nghi, thì sự hoài nghi đấy cũng không đúng đắn, không cần thiết nhé. Vì có những cái tổn thương trong quá khứ làm cho mình sợ hãi, làm cho mình bất an, làm cho mình không chắc chắn về những gì mình biết, mình hiểu, mình tin, đấy, kết nối với chính mình không sâu sắc, nên không hiểu mình, không đặt niềm tin nơi mình, nhận thức và kết nối với người khác, với đời sống cũng không sâu sắc, nên không hiểu cảm người khác, không hiểu cảm đời sống đủ tới, nên không có cái điểm tựa và niềm tin vào mình hay vào người khác, không có đoàn thể hay tam bảo sâu sắc để nương tựa và dẫn dắt, nên chơi vơi giữa mênh mông biển cả các cái nhận thức, các cái niềm tin, các ý niệm, các cái thông tin, không biết thế nào là đúng sai, không biết thế nào là thiện ác, không biết thế nào là nên hay không nên, là chính xác sâu sắc hay không có cơ sở, hời hợt dẫn đến hoang mang. Từ đấy mình nhận thức không đúng đắn, không đủ tới, không đủ dữ liệu, nên tư duy không sâu sắc, lệch lạc, dẫn đến kỳ vọng, dính mắc, cả tin, tin tưởng mù quáng những điều không đúng, không có thật, ảo tưởng, tự huyễn hoặc. Nên khi mà vấn đề không xảy ra theo như mình nghĩ thì mình mất niềm tin, mình bị hoài nghi. Có niềm tin thì mới mất. Niềm tin thì ngây thơ, cạn cợt, sai lầm, không sâu sắc, thì mới dễ bị đánh đổ. Từ đấy mình dễ bị mất niềm tin, hoài nghi, mất niềm tin, đúng không? Nên bản chất vấn đề mất niềm tin là vấn đề của mình, tại mình đặt niềm tin sai chỗ, mình đặt niềm tin sai cách, mình tin vào những thứ rất là ngây thơ, mình tin vào những thứ rất là hời hợt, mình tin vào những thứ rất là trẻ con, không có cơ sở gì cả, không có lý luận gì hết. Để rồi mình đặt niềm tin, thế xong rồi mình lại, nó không xảy ra theo ý mình, vì bản chất nó không thể xảy ra theo cái sự ngây thơ của mình được, thì mình lại mất niềm tin cuộc sống. Giống như mình yêu một người, xong mình đặt niềm tin vào họ, xong mình thấy người ta hứa với mình, thế là mình tin lời hứa của họ, nhưng mình không hề biết rằng họ là một pháp vô thường. Hôm nay họ hứa, mai họ có thể không giữ được lời hứa, hôm nay họ sống, mai họ có thể chết, hôm nay họ yêu mình, mai họ có thể không còn yêu mình nữa. Nhưng mình lại đặt niềm tin vào họ, mình lại cả tin rằng người đấy đủ trưởng thành, người đấy đủ vững chãi, người đấy sẽ yêu mình mãi mãi, người đấy sẽ giữ được lời hứa. Đấy là mình bị ảo tưởng. Và mình cũng tin rằng mình sẽ yêu họ mãi mãi, nhưng có khi ngày mai chính mình đã thay đổi trước rồi. Mình tin mình khỏe mạnh mãi mãi, nhưng chính mình ngày mai mình ốm đau, mình bệnh tật, mình ung thư. Mình tin rằng vợ chồng mình chắc chắn sẽ đẻ ra một đứa con bình thường, khỏe mạnh, thông minh, nhưng ai ngờ ngày mai vì nghiệp quả mình lại đẻ ra một đứa mà không khỏe mạnh, không thông minh, cứ ốm đau. Và rồi mình bị hoài nghi về cuộc sống, mình mất niềm tin cuộc sống. Nhưng mình đâu có hiểu là nhân quả của mình nó thế, nhân quả của đứa con mình nó thế, nên nó xảy ra như thế là chuyện hết sức là bình thường. Nhưng do mình ngây thơ quá, do mình trẻ con quá, do mình ảo tưởng quá, nên mình đặt niềm tin sai chỗ. Mình đặt niềm tin vào những thứ nó sẽ thay đổi, không sâu sắc, thế xong rồi mình lại đánh cược về toàn bộ cái cuộc sống của mình cho những cái niềm tin sai lầm đấy. Nên là khi nó xảy ra theo đúng cách của nó thì mình lại bị mất niềm tin cuộc sống nhá. Thế nên là thầy hay nói là mất niềm tin càng sớm càng tốt.
nhá. Tại vì những niềm tin đấy không đáng, những niềm tin đấy còn lại ở lâu trong mình chỉ gây đau khổ mà thôi. Càng mất sớm thì càng có cơ hội làm lại nhá. Thì một cái hạt giống rất quan trọng đấy là có những con người, người ta có rất nhiều tổn thương, người ta có rất nhiều hoài nghi, người ta có rất nhiều cái sự sợ hãi. Đấy thì khi chúng ta hiểu được thì chúng ta sẽ cố gắng hiểu để làm sao cho hiểu thấu đáo, hiểu làm sao thấu đáo được cái hạt giống bên trong họ, chứ ngồi chỉ phán xét họ, sao mày hay hoài nghi đấy, sao không chịu mở lòng đấy, sao dễ mất niềm tin đấy, sao chả giải quyết chuyện gì cả, vì bản chất người ta đâu muốn thế đâu. Nhưng vì những trải nghiệm quá khứ, vì nghiệp quả quá khứ họ sinh ra cái con người như vậy ấy. Nhưng mình không thấu đáo, mình không thấu hiểu bệnh họ nặng đến đâu, mình có khả năng giúp họ hay không, mình có khả năng đồng hành với họ hay không, những thứ họ đang trải qua mình có kinh nghiệm, mình có kiến thức. Mình cứ bảo ồ tình yêu của mình sẽ thay đổi được anh ấy, tình yêu của mình sẽ thay đổi được cô đấy, đâu đơn giản như thế. Có những hạt giống nó rất sâu xa mà mình chẳng biết gì, mình yêu đương có tí xíu, tuần mình gặp một vài ba bữa, thế xong rồi mình thế là mình cưới nhau, cưới nhau về rồi mình mới thấy một núi những cái tổn thương, những cái nỗi khổ niềm đau, những cái nỗi sợ hãi, những cái sự hoài nghi nhiều vô cùng nhé, còn gia trưởng, còn độc đoán, còn tổn thương, còn bao nhiêu thứ khác, vì chúng ta biết quá ít về nhau nhá. Rồi cái thứ tư là sự ganh tị, sự tự ti, sự so sánh, đúng không? Chúng ta sẽ thấy rằng cực kỳ nhiều cái tổn thương trong quá khứ, bị bố đánh, bị mẹ chửi, bị phán xét, bị so sánh, gia đình mình bị nghèo, mình học không giỏi bằng đứa khác, mình không xinh đẹp, bố mẹ mình yêu chị mình hơn, vân vân. Không biết bao nhiêu thứ trong cuộc sống nó làm cho mình, làm cho người chồng người vợ đấy có rất nhiều hạt giống của sự tự ti, rất nhiều hạt giống của sự ganh tị, rất nhiều hạt giống của sự so sánh, sự phán xét, sự đổ lỗi, mà chúng ta lại không, mà chúng ta lại không gọi là gì, không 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 thấu hiểu, nên chúng ta không hiểu vì sao họ hành xử như vậy. Chúng ta không hề hiểu vì sao họ hành xử như vậy, vì sao họ lại dễ bị kích động như vậy, vì sao họ lại dễ sân si như vậy, vì sao họ cứ hay tự ti hay phán xét bản thân mình như vậy, vì sao họ cứ hở ra thôi là họ phán xét, họ đánh giá, họ so sánh như vậy. Mình không biết, tại mình không hiểu gì về thế giới nội tâm hết, mình không hiểu về tiến trình cả hình thành cái tâm lý. Khi mình không hiểu được tất cả những điều đấy, mình sẽ không thể thể hiểu được vì sao người khác hành xử mà người ta sống như vậy đâu. Và rồi không hiểu thì không thể thương được, không thể chấp nhận được, không thể bao dung được, không thể đồng hành được, không thể lắng nghe thấu hiểu được, không thể nâng đỡ được, không thể chung tay được, vì chúng ta chỉ có một ý niệm là phán xét thôi, chê trách thôi, chỉ trích đổ lỗi thôi. Nhìn cái mặt bên ngoài thì chúng ta không muốn chơi với họ rồi. Chúng ta có quyền như vậy nhé, chúng ta không có trách nhiệm phải chơi với bất kỳ ai mà chúng ta cảm thấy sức chúng ta không đổ. Nhưng mà khi chơi với họ rồi mà chúng ta ảo tưởng chúng ta sẽ giúp được họ, và chúng ta ảo tưởng họ sẽ phải thế này thế kia, thì đấy là vô minh của chúng ta. Chúng ta có quyền đến và chúng ta có quyền đi nhá, chúng ta có quyền đến và quyền đi, nên là chúng ta cần phải rất là sâu sắc về việc đấy. Thì đây là một cái hạt giống mà chúng ta cần phải thấu hiểu. Rồi sự xấu hổ, sự xấu hổ, sự hối hận, sự phán xét chính mình cũng là một hạt giống. Chúng ta đang cố gắng thấu hiểu những cái hạt giống bất thiện trong người khác, tại vì hầu hết những hạt giống bất thiện mới là hạt giống gây ra khổ đau cho nhau, khổ đau cho chính mình, khổ đau cho người khác. Cái người bạn đời của chúng ta, cái người yêu, người bạn đời của chúng ta có những hạt giống bất thiện này vì bất kỳ lý do gì, vì nghiệp quả quá khứ, vì kiếp sống hiện tại, vì những tổn thương, vì những nhận thức sai lầm ra sao, nhưng nó hình thành những hạt giống như vậy rồi. Mà nếu chúng ta không thấu hiểu nó đến từ đâu, nó vận hành như thế nào, mà chúng ta chỉ ngồi đấy ngạc nhiên, ôi sao chồng mình thế này, ôi sao lúc cưới không như vậy mà bây giờ như vậy, ôi sao cái cô đấy sao lại khó tính thế, cái lúc vui, lúc mà giàu có, lúc mà thuận lợi, lúc mà cô khỏe mạnh cô khác, nhưng lúc cô ốm đau, lúc cô ốm nghén, lúc cô có con cái, lúc bố mẹ cô thế này, lúc công việc tối kia, là một loạt những cái hạt giống bất thiện nó sẽ chi phối nhá. Và rồi cô đấy, anh đấy, cô đấy sẽ hành xử theo đủ kiểu khác nhau, mà chúng ta chỉ cần bất lực ngồi nhìn thôi. Không biết vì sao người chồng người vợ mình rất là yêu thương, mình rất là tin tưởng, mình rất là kỳ vọng, bây giờ lại thành như thế này. Tại chúng ta ngây thơ quá, tại chúng ta chả biết gì về thế giới nội tâm. Đấy, chúng ta chẳng biết phải hành xử ra sao, đến ngay cả tâm của chúng ta còn không hiểu vì sao nó lên nó xuống, vì sao nó vui buồn, vì sao nó thích nó ghét. Làm sao mà chúng ta có khả năng hiểu được người khác, mà chấp nhận người khác. Nhiều khi chúng ta chỉ hay chấp nhận bản thân mình chứ không chấp nhận người khác, chỉ hay soi người chứ không soi mình nha. Thế nên là cái việc mà xấu hổ, đúng không, hối hận, phán xét chính mình cũng là một kiểu của bản ngã đấy.
Xấu hổ mà theo kiểu biết hổ thẹn tội lỗi, biết ghê sợ tội lỗi thì khác, đấy là một tâm tốt. Nhưng cái xấu hổ, cái hối hận với phán xét chính mình này lại là một cái kiểu mà đầy đọa bản thân mình, ghét bỏ bản thân mình, bắt mình phải sống trong đau khổ, không cho phép mình được tha thứ cho bản thân mình, không cho phép mình thoát ra. Đấy mới là cái vấn đề của chúng ta, đấy mới là vấn đề. Thì cái hạt giống này cũng là một hạt giống mà trước khi yêu, trước khi cưới, chúng ta nên quan sát nhau, nên tìm hiểu về nhau, để chúng ta biết được nó có những cái rủi ro như vậy đấy, cực kỳ rõ ràng như vậy. Chứ không thì ngày mai kiểu gì chúng ta cũng khổ, kiểu gì chúng ta cũng phiền não. Nha, kiểu gì chúng ta cũng phải phiền não. Đấy, thế nên là thầy hướng dẫn mọi người cái cách để chúng ta tìm kiếm các hạt giống, chúng ta quan sát các hạt giống trong mình và trong người khác. Chúng ta không hề biết rằng cuộc chiến trong nội tâm của chúng ta là cực kỳ nhiều đối thủ, mà đối thủ có thể đi đến với chúng ta theo nhiều đường khác nhau, từ nghiệp quả quá khứ, từ kiếp sống hiện tại, từ môi trường sống, từ tivi, từ báo đài, từ mọi đường. Và rồi nó không đến một mình đâu, nó đến với họ hàng nhà nó đến với anh em của nó đến với đồng đội của nó nó đến với toàn bộ là gì, băng đảng của nó. Nha, nó sẽ ẩn ở khắp mọi nơi, một đứa vào được một cái thôi là nó phất cờ một cái là tất cả những đứa khác vào cùng. Nó giống kiểu nó chiếm đánh cả cái thành trì của mình ấy, nên nguy hiểm lắm. Rồi cái thứ sáu là sự chán chường, sự mệt mỏi, sự bất lực, sự bất cần. Đấy, chúng ta thấy không, có rất nhiều những con người mà người ta có sẵn bên trong họ là sự chán chường, sự mệt mỏi, sự bất lực, sự bất cần, vì những cái trải nghiệm trong quá khứ của họ, tự ti, bé nhỏ, thiếu thốn, yếu đuối, rất nhiều thứ mà chúng ta chỉ biết họ sơ sơ, chúng ta chỉ chơi với họ sơ sơ, chúng ta ảo tưởng về họ. Nó không sinh ra những tình huống, nó không sinh ra những hoàn cảnh để cái hạt giống ấy nó trồi lên, nên chúng ta cứ tưởng họ rất là ổn, họ rất là đẹp, họ rất là vững chãi, họ rất là ga lăng, họ rất là thấu hiểu. Hay chúng ta cũng ảo tưởng về chính mình nhá, thì chúng ta sẽ phải gánh chịu rất nhiều thứ trong tương lai, vì chúng ta không lường trước được hết hoàn cảnh, chúng không lường trước được hết bối cảnh, nên chúng ta ứng xử với nó một cách rất là hời hợt, rất là ảo tưởng, và rồi chúng ta sẽ là người phải chịu trận toàn bộ việc này. Nên những hạt giống này là hạt giống cần phải tìm hiểu rất kỹ, tại vì bản chất trong tâm của mình toàn cỏ dại thôi, trong tâm của người yêu mình toàn cỏ dại thôi, mà mình không giúp nhau để nhổ cỏ dại đi thì ngày mai hai đứa sẽ sống trong một cái nơi mà đầy hoang dại, đầy hoang dại, đầy khổ đau nha. Rồi một hạt giống khác là hạt giống của sự keo kiệt và bỏn sẻn. Đây là một hạt giống bất thiện. Keo kiệt và bỏn sẻn là một trong những hạt giống của tâm sân. Sân tật lận hối, lận tức là keo kiệt bỏn sẻn. Một cái người keo kiệt bỏn sẻn thì là một cái hạt giống mà mình cần phải quan sát. Tại sống với một người keo kiệt bỏn sẻn không sống nổi, tại sống với họ là suốt đời nghèo thôi. Thì bản chất của sự nghèo đói là sự dính mắc mà, bản chất của sự nghèo đói là cái sự không biết bố thí, không biết cúng dường mà, không biết cho đi mà. Còn một người luôn luôn cảm thấy thiếu thốn, không thể cho ai được cái gì mà. Nên sống với một người keo kẹt bỏn sẻn thì mình phải xem rằng vì sao họ keo kẹt, vì sao họ bỏn sẻn. Nó là một tổn thương quá khứ hay là do gặp vấn đề gì, chứ mà mình sống với người đấy thôi là nó vất vả lắm, quá vất vả luôn. Ngay cả bản thân mình, nên nếu mình keo kẹt, mình bỏn sẻn thì mình phải tìm hiểu ngay nguyên nhân vì sao. Mình cái gì mình cũng mặc cả, cái gì mình cũng tính toán, cái gì mình cũng hơn thua, cái gì mình cũng gọi là kỹ càng này kia, đúng chưa, là cái mình phải để ý, được chưa. Tâm ấy là tâm bất thiện, sự phán xét, sự ngụy biện, sự đổ lỗi. Có những con người suốt ngày hở ra là phán xét đúng sai tốt xấu, cái này thích, cái kia không thích, đánh giá về mọi thứ trên cuộc đời này. Cứ cái gì vào tầm mắt của mình, vào tầm tai của mình là đưa ra quan điểm, là đưa ra suy nghĩ, là đưa ra phán xét. Rồi khi gặp những cái vấn đề thì luôn luôn đổ lỗi, luôn luôn ngụy biện. Không phải lỗi của mình, lỗi của người khác, lỗi của nền kinh tế, lỗi của nắng mưa thời tiết, không có vì vấn đề của mình hết. Ngụy biện đổ lỗi cho người khác, không chịu trách nhiệm, cực kỳ nguy hiểm. Đây là những hạt giống rất nguy hiểm. Và rồi nếu chúng ta chơi với một người đủ lâu, chúng ta biết tạo ra những tình huống, chúng ta biết tạo ra những bối cảnh. Đấy, chúng ta quan sát họ,
các mối quan hệ xung quanh của họ, cuộc sống của họ là chúng ta phát hiện ra những hạt giống. Và những hạt giống này mà nặng ấy thì đừng có ảo tưởng rằng là chúng ta có thể sửa được người khác. Đến bản thân chúng ta sửa chúng ta còn khó. Nói chung chúng ta có quyền lựa chọn bất kỳ vấn đề gì để trải nghiệm. Thầy chỉ đưa ra một cái gọi là một cái tầm nhìn, một cái bức tranh để chúng ta biết rằng có những hạt giống này ở trong tâm. Và khi chúng ta quan sát thì chúng ta phải quan sát tâm của mình và quan sát tâm của người khác, để chúng ta thì xem là có rất nhiều những cái bất thiện, có rất nhiều những cái bất thiện trong cuộc sống của chúng ta, có rất nhiều cái phiền toái trong cái cuộc sống của chúng ta, mà nếu chúng ta không chú tâm, chúng ta không cảnh tỉnh thì đời chúng ta sẽ khổ nha. Rồi một phần rất quan trọng nữa đấy chính là nhận thức sai lầm về bản thân và đời sống. Đây là một phần rất lớn. Nằm nghe pháp không có tội con ạ, không sao cả. Con mệt thì con cứ nằm nha. Thực ra khi mà một người nói pháp ấy, giới của một vị xuất gia, thì ví dụ như mình không thể đang ngồi mà nói cho một người nằm được nha, trừ khi người đấy bị bệnh. Chứ nguyên tắc của một người xuất gia, một tỳ kheo của các thầy là thầy không thể nào đứng mà nói cho một người ngồi, ngồi nói cho một người nằm được. Thầy chỉ có thể nằm thì nói cho người ngồi, thì ngồi thì nói cho người đứng thì được. Chứ một một người xuất gia sẽ không nói cho một người nằm mà người đấy không có bệnh nha. Nhưng không sao, mình đừng có nghiêm trọng quá, đây là vấn đề của thầy thôi nha. Thầy đang nói chung cho đại chúng, ai muốn làm gì thì cứ làm. Rồi, thì có một điều rất là quan trọng trong mối quan hệ tình yêu hôn nhân là chúng ta phải hiểu được cái nhận thức của cái đối phương hay của chính mình về đời sống, và hai cái nhận thức nó có hòa hợp với nhau hay không. Một trong những nhận thức cực kỳ quan trọng đấy là nhận thức về bản thân, nhận thức về các quy luật của cuộc sống. Mình là ai, mình đến từ đâu, mình đến đây để làm cái gì, mình để lại gì nơi đây, chết mình sẽ đi về đâu, mục đích tối hậu của cuộc sống này là cái gì. Đây là những nhận thức rất là quan trọng. Nó giống như thầy bảo mọi người không biết, mọi người bị tham, mọi người bị sân, mọi người bị si, mọi người bị tổn thương, mọi người bị tiêu cực, mọi người bị phiền não, mọi người bị bản ngã. Mọi người không biết thế giới nội tâm mình vận hành như thế nào. Mình không hiểu bản chất mình là ai, với những dòng suy tư, với những suy nghĩ, với những cảm xúc, với những mệt mỏi thân tâm như vậy, thì tất cả những điều đang diễn ra với mình, nó thực sự là vì sao nó diễn ra như vậy, tiến trình gì đang diễn ra như vậy. Nếu mình không hiểu thì mình cũng chẳng hiểu gì về nội tâm của mình hay nội tâm của người khác. Mình chẳng hiểu những tham sân si phiền não trên cuộc đời sẽ diễn ra ra làm sao nhỉ. Đấy, không hiểu mà không thể nói chuyện thế nào là hạnh phúc. Mà đây bây giờ chúng ta đến với cái nhận thức về đời sống, quan điểm về tình yêu. Chúng ta biết tình yêu là cái gì không? Chúng ta cưới nhau, chúng ta sống với nhau, chúng ta yêu nhau, chúng ta có thực sự biết tình yêu là cái gì không? Hôn nhân là cái gì không? Sinh con và nuôi dạy con là như thế nào không? Chúng ta biết về hạnh phúc không? Về khổ đau không? Thành công thất bại đúng sai không? Về vai trò trách nhiệm, à, về tự do, đúng không? Về trách nhiệm, vân vân. Nói chung có rất nhiều cái khái niệm mà nếu chúng ta không có trí tuệ là chúng ta không hiểu được. Chúng ta thấy có cảm xúc thì chúng ta gọi là yêu. Chúng ta thấy gọi là đến ngày đến giờ phải cưới nhau thì cưới nhau về chúng ta gọi là hôn nhân. Rồi đến tuổi thì chúng ta phải đẻ con cho bố mẹ hai bên, rồi cho thế này cho thế kia, là chúng ta cứ làm theo một thói quen nhưng chúng ta không biết mục đích của những việc đấy để làm gì, làm sao để cho những việc đấy nó được hạnh phúc, nó được an vui. Tức là chúng ta làm như kiểu như là một cái bản năng thôi, một cái quy tắc xã hội thôi, một cái tiến trình tự nhiên của xã hội thôi, chứ chúng ta không có một ý niệm sâu sắc. Chúng ta có biết thế nào là hạnh phúc không? Hạnh phúc nào là chân thật không? Hạnh phúc nào là bền vững không? Ừ? Hay hạnh phúc hời hợt, hạnh phúc mà chắc chắn sẽ khổ đau đi cùng. Chúng ta biết thế nào là thành công và thế nào là thất bại không? Cái gì thực sự gọi là đúng, thì gọi là sai không? Hiếu thảo là cái gì không? Chúng ta biết gì về tự do là như nào, và trách nhiệm như nào không? Hạnh phúc tự thân như nào, và ích kỷ là như nào không?
Những khái niệm như vậy rất là quan trọng, nhưng vì chúng ta không có nền tảng của đạo ấy, không có kiến thức về đời sống ấy, không cái kiến thức sâu về sự thật ấy, nên chúng ta không thể định nghĩa được. Chắc chắn chúng ta biết rất ít về đời sống này, và chúng ta sống như kiểu như sáng mở mắt ra thì phải ăn phải ngủ phải đi kiếm tiền, xong rồi phải trả hóa đơn, xong rồi phải nuôi dưỡng cha mẹ, xong rồi phải bằng người này phải hơn người kia, rồi phải chọn món ăn này món ăn nọ. Thì về cơ bản chúng ta sống giống như kiểu những chúng sinh bình thường, theo vô thức, theo bản năng, theo những cái hạt giống mà nó tích lũy trong tâm của mình, chứ thực sự chúng ta không có chiều sâu của sự thật, chúng ta không có chiều sâu của nhận thức đúng đắn nha. Nên rằng nhận thức về vai trò trách nhiệm, thế nào là trách nhiệm của một người mẹ, thế nào trách nhiệm của một người cha, thế nào trách nhiệm của một người chồng người vợ, đúng không? Thế nào là tự do, thế nào là hạnh phúc tự thân, thế nào là yêu thương vô điều kiện, không biết. Thế nào là sự nghiệp, thế nào là tiền bạc, kiếm tiền như thế nào là đúng, tiêu tiền như thế nào là đúng, quản lý tiền như thế nào là đúng. Hiếu thảo là cái gì? Hiếu dưỡng, hiếu thuận, hiếu nghĩa, hiếu đạo là như thế nào? Bốn chữ hiếu đấy thì như hiếu như nào mới đúng? Rồi bây giờ chồng vợ cờ bạc rượu chè, có mối quan hệ khác, hiểu như thế nào cho đúng? Hai người không sống được với nhau thì có nhất thiết phải ở lại vì con cái, vì bố mẹ không? Hay khó khăn tài chính thì như thế nào? Nói chung nó có quá nhiều thứ, từ cuộc đời hàng trăm hàng ngàn câu hỏi, đúng không? Chúng ta không thực sự hiểu được, chúng ta không có tuệ giác nên đời chúng ta mới khổ, là vì chúng ta hành xử một cách vô minh, hành xử một cách hời hợt, hành xử một cách theo thói quen, hành xử một cách gọi là gì, gọi là vô thức, hay một cách gọi là chủ quan, hay một cách gọi là tự động, chứ không hề có một cái bộ lọc, một cái chiều sâu, một cái lăng kính, một cái cơ sở nào để hiểu về tất cả những khái niệm trong đời sống. Nên thực sự cần thiết lắm nha, cần thiết lắm trong việc học tập. Giống kiểu chúng ta muốn đi làm kế toán này, chúng ta phải học mất mấy năm trong trường đại học, xong ra trường rồi người ta dạy mình bao nhiêu lâu mình mới làm được kế toán. Mình làm kỹ sư, mình làm giáo viên, mình làm bác sĩ, mình làm cái gì mình cũng phải học rất nhiều. Còn đây là mình học về đời sống, mình học làm chồng, mình học làm vợ, mình học làm cha mẹ, rồi mình học đối nhân xử thế, rồi mình học quản lý cái sự nghiệp, cái nghiệp của mình trong luân hồi sinh tử. Những thứ mà vô cùng sâu sắc, những thứ mà vô cùng ảo diệu trong cái tâm của mình, nó thiên biến vạn hóa như vậy mà chúng ta cứ nghĩ cứ sống bình thường mà chúng ta sẽ biết cách hành xử với tâm của mình. Đâu đơn giản thế. Ngay đứa trẻ một một ngay trước mặt mình còn chẳng biết làm gì với nó, chứ đừng nói cái tâm cứ sinh diệt liên tục trong đầu của mình. Mà một ngày giờ mình có bốn loại thức ăn cơ mà. Đồ ăn thức uống là đồ chay đồ mặn nó chỉ là một loại thôi, còn xúc thực, sáu cái giác quan của mình, mắt tai mũi lưỡi thân ý, tiếp xúc với thế giới bên ngoài, nó hình thành cái thức ăn trong tâm gọi là xúc thực. Tư niệm thực tức là những tư duy trăn trở suy nghĩ trong đầu mình, gọi là tư niệm thực. Thức thực tức là những cái tâm thức của mình. Thì hàng ngày hàng giờ mình tiếp cận với internet, TikTok, YouTube, Facebook, sách vở, người khác, tất cả mọi thứ mình đang tiếp xúc nó đều hình thành nên tâm thức của mình, nó đều hình thành nên cái tham sân si, cái khổ đau của mình, cái phiền não của mình, hình thành nên tính cách của mình, hình thành nên quan điểm của mình mà mình không biết. Mình không hề biết trước đây mình rất dễ tính, mà bây giờ sao mình dễ nổi giận, mình dễ cáu, mình dễ phiền não, mình dễ sân si. Mình không biết, mình không biết về những cái điều như vậy, nên mình hành xử theo thói quen, mình hành xử theo bản năng, mình hành xử theo những thói quen bị giật dây, mình hành xử theo cái cách mà người khác tác động vào mình. Người ta chửi mình thì mình phải sân, người ta khen mình thì mình phải thích, xong người ta nịnh mình thì mình phải tin tưởng người ta. Mình chỉ là một con rối, tại mình không có một cái bộ lọc gì hết về toàn bộ những nhận thức về đời sống nha. Rồi môi trường sống xung quanh, hiện tại mình thấy bạn bè gia đình của mình, bạn bè của mình, đồng nghiệp, dòng họ, vùng miền, tôn giáo, nếu mình không hiểu về một con người là họ sống với gia đình họ ra sao, dòng họ họ như thế nào, những người bạn bè đối xử họ ra sao,
Họ đang làm công ty gì. Đấy, toàn bộ những cái vùng miền, những cái tôn giáo của họ có những niềm tin cơ bản nào, có những cách sống nào, vân vân. Nếu chúng ta không hiểu toàn bộ việc đấy mà chúng ta đã yêu họ, chúng ta lấy họ về thôi, thì ngày mai chúng ta ôm bom liền. Quá nhiều thứ thách thức, quá nhiều thứ tác động đến nội tâm của họ, quá nhiều thứ gọi là ảnh hưởng đến cuộc sống, suy nghĩ, quan điểm, thói quen, tính cách, sở thích, quyết định của họ, buồn vui sướng khổ của họ. Giống kiểu bây giờ mình chọn lựa một cái cây, mình đi vào một cái vườn cây, mình đi vào một cái vườn giống, mình có biết cây nào và cây nào đâu, xoài ngọt, xoài chua, xoài cát hòa lộc, hay là xoài trứng, xoài này kia, mình nhìn cây nào chả giống cây nào, mình không biết chọn mà. Xong mình không hỏi cái người kỹ sư, cái người nông dân, những cái người hiểu về cây giống. Thế là mình chọn bừa một cây, mình thấy cây này đẹp này, cái lá này to này, không ai ngờ về xoài chua, mà mình còn chẳng biết đất nhà mình phù hợp với loại giống nào. Ngoài cái việc mình chưa biết cái xoài đấy là xoài gì, nó có phù hợp với mình hay không, mình còn không biết nó phù hợp với loại đất nào, đất vùng quê mình có trồng được hay không, hàng bao nhiêu chi tiết khác. Nên thực sự để yêu một người, để cưới một người, để sống với một người, nó là cả một hành trình rất là dài trong cái sự tìm hiểu, trong cái sự thấu hiểu. Nó giống hệt như chúng ta đấy, chúng ta mất bao nhiêu năm để chúng ta trồng một cái cây, trong khi chúng ta chẳng biết gì về cây đấy, cho đến khi lớn lên nó là cây không ra quả, cây đực, thôi chết tôi rồi. Cây còn không ra quả đấy chứ, cây lại còn ái nam ái nữ đấy chứ. Nói đến đời chúng ta khổ nhé, thì chúng ta sẽ phiền não thôi. Thì cái môi trường sống xung quanh của cái người chồng người vợ đấy rất quan trọng, quá khứ của người đấy, gia đình của người đấy, những cái mối quan hệ hiện tại của người đấy với anh, với chị, với bố, với mẹ, với đồng nghiệp, những công việc họ đã đi qua, những tình bạn họ đã đi qua, những tình yêu họ đã đi qua, những con người đấy chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến họ rất nhiều, rất lâu, rất dài. Và nếu chúng ta không hề có thông tin gì về toàn bộ những việc đấy, thì chúng ta phải hiểu là chúng ta bỏ qua rất nhiều dữ liệu. Giống kiểu đi chọn cây ấy, mà chả biết gì về đặc tính của cây, chẳng biết cây đấy ra sao như thế nào, cứ chọn bừa một cái cây, thì hên thì gặp xoài ngọt, không hên thì gặp xoài chua. Đấy là hên gặp hạt giống tốt, mà hạt giống tốt lại về đất nhà mình có hợp hay không đấy lại chuyện khác nữa cơ. Quá nguy hiểm. Nên nhiều khi chúng ta rất là ngây thơ như mấy đứa trẻ con đi vào tình yêu hôn nhân ấy, cảm thấy kích thích một tí, cảm thấy xúc động một xíu, cảm thấy nhà nhúc nhích một xíu, thế là đi thôi. Khổ đau chờ đợi, đúng không út? Chắc chắn khổ đau rồi, có cách nào khác đâu nhỉ. Chuyện chuyện đương nhiên nha. Giờ lấy về rồi thì làm sao? Vẫn tiếp tục có thể làm lại được. Ngay giây phút hiện tại này có thể nhìn lại đối phương, lắng lại với chính mình nha, nhìn xem chính xác cái gì có thể thấu hiểu được, có thể chấp nhận được, có thể yêu thương được, có thể thấu hiểu được tiến trình nha, để mà chúng ta làm lại, chúng ta đồng hành lại với nhau, chúng ta chấp nhận nhau, chúng ta thấu hiểu nhau, chúng ta yêu thương nhau, chúng ta đồng hành với nhau, đúng không? Bây giờ nhanh lắm, bây giờ toàn đứa trẻ tổn thương thôi mà, nên sống với nhau chỉ tầm 3 tháng 6 tháng là lọc độc nó phun ra liền, toàn rắn độc thôi, hình như không? Cái con này cắn con kia, cắn qua cắn lại là con nào cũng chết, không chết hai đứa chết cả nội ngoại hai bên, quá kinh khủng nhá. Nên thầy sợ, thầy không dám gần đứa nào hết, hiểu không? Thầy đi chữa lành là thầy phải cả có một cái vòng kim cô của nhá quanh thầy rồi, không hề đùa được, hiểu chưa? Nên là thực sự rằng chúng ta cần phải cưới vợ mà, cưới chồng mà, người yêu mà, cho cả cuộc đời cơ mà. Cả cuộc đời của chúng ta mà phải gắn bó với người đấy, giống kiểu chúng ta mua một cái sản phẩm độc quyền hiểu không? Nó mà không ngon, nó mà không tốt, nó bắt chúng ta độc quyền là chúng ta chết. Sản phẩm thì tệ mà độc quyền là nguy hiểm lắm. Mà chúng ta có quyền quyết định, ngay kể cả bây giờ chúng ta lấy nhau rồi nha, ngay cả bây giờ chúng ta đã lấy nhau rồi, đã mọi thứ rồi, chúng ta vẫn có quyền lắng lại, nhìn lại nhá, để xem nên làm gì tiếp theo mà, chứ không có vấn đề gì cả, được không? Không có vấn đề gì hết nha. Thì đấy là môi trường sống xung quanh, chúng ta thấy không, rất nhiều thứ, nhiều lắm. Hôm tới chúng ta học lớp tình yêu nhẫn nhiều thứ. Rồi, niềm tin sai, niềm tin tiêu cực giới hạn. Niềm tin là cái gì? Những gì mình rất chắc chắn, tin tưởng hoàn toàn,
thường dẫn dắt hành động mình một cách sâu sắc mà không cần suy xét hay phản tỉnh bản thân nhiều. Niềm tin quan trọng lắm. Mình mà không hề hiểu hệ thống niềm tin của người ấy, tại vì niềm tin là những thứ họ tin chắc chắn này, họ tin như thật này, họ không dễ dàng thay đổi đâu. Nên nếu mà mình không thực sự tìm ra được cái hệ thống niềm tin của họ, họ niềm tin về kinh doanh, họ niềm tin về tiền bạc, họ niềm tin về con cái, họ niềm tin về thành công thất bại này kia, những thứ đấy là những thứ rất sâu từ rất nhiều kinh nghiệm, nhiều năm tháng, nhiều đời kiếp của họ. Rồi hệ giá trị, rồi tâm thế, rồi dòng suy tư miên man, khối khổ đau, thói quen, mô thức không toàn thiện, vai diễn đấy, tham sân si bản ngã đấy. Quá nhiều khái niệm, quá nhiều hạt giống, mà nếu chúng ta không tìm hiểu về nhau, chúng ta không thấu hiểu về nhau một cách sâu sắc, thì thực sự rằng chúng ta đang ôm bom. Giảng thế thôi, sơ qua thế thôi, chứ nó dài quá nha. Nói thế để chúng ta biết rằng cái cuộc chơi này là cuộc chơi rất là nghiêm túc, cuộc chơi rất là sâu sắc. Viên thuốc độc bọc đường ấy nhá, toàn bom ấy, nguy hiểm lắm. Nổ bùng một phát là banh hết cả xác đi, hình như quá nguy hiểm. Nhưng mà chúng ta rất là ngây thơ, chúng ta đi vào những mảnh đất mà toàn bom ấy, toàn mìn ở khắp mọi nơi ấy. Chúng ta cứ ảo tưởng chúng ta sẽ biết gỡ bom gỡ mìn, hình như không, không làm được. Nên thầy phải trốn về chùa liền luôn. Nên là thực ra thầy chia sẻ với mọi người là mọi người phải rất là nghiêm túc trong cuộc đời của mọi người, vì một mối quan hệ nó có thể làm cho mình trưởng thành, nó có thể làm cho mình hạnh phúc, nó có thể làm giúp cho mình chuyển nghiệp, nhân quả, ân tình, hay bất kỳ cái gì cả, nhưng nó cũng có thể đẩy mình đi rất sâu, càng ngày càng làm cho mình vô minh, càng ngày càng làm cho mình đau khổ nhá. Vì mình không hề biết rằng, giống như kiểu mình sinh ra làm kiếp chó, mình sinh ra làm kiếp sư tử, mình sinh ra là những kiếp chúng sinh mà không có nhiều quyền lựa chọn, sinh ra đã phải ăn thịt chúng sinh khác, sinh ra đã phải sân si với chúng sinh khác, sinh ra đã phải phiền não rồi đấy. Thì bản chất vấn đề của chúng ta là chúng ta không có nhiều quyền lựa chọn, nên chúng ta tái sinh ra một cái kiếp sống cứ phải lấy người vợ này, phải lấy người chồng kia, đẻ ra trong gia đình nhà nọ, thông minh trí tuệ nhọn, đấy là cái nghiệp của quá khứ. Nhưng chúng ta vẫn có quyền quyết định để hướng đến việc sao mỗi một ngày mình tỉnh thức hơn, mỗi một ngày mình sâu sắc hơn. Và trong những cái lúc mà chúng ta học các lớp học như thế này, giống như thầy phải đi hành thiền, thầy phải nghe pháp của các thiền sư đấy, thầy phải trình pháp, thầy phải học rất nhiều thứ, thầy mới có được một chút kiến thức hiểu biết như ngày hôm nay. Mà nếu chúng ta không học là chúng ta chẳng biết cái gì cả, chúng ta chỉ biết tham sân si thôi, chúng ta chỉ biết khổ đau thôi, chúng ta chỉ biết phiền não, oán trách, đổ lỗi thôi. Chúng ta chỉ biết một chút mánh khóe, một chút kỹ kỹ năng để kiếm tiền, để sống qua ngày thôi, chờ qua đời thôi. Và chúng ta như một con thiêu thân lao vào các mối quan hệ vợ chồng, cha mẹ, con cái một cách rất là thờ ơ, một cách rất là hời hợt, mà không có ai đảm bảo chúng ta một cuộc sống hạnh phúc. Nội tâm của chúng ta buồn phiền, mệt mỏi, áp lực, căng thẳng, tự chúng ta tham, tự chúng ta mong cầu, tự chúng ta kỳ vọng, tự chúng ta ích kỷ, tự chúng ta phán xét, tự chúng ta sợ hãi. Rồi chúng ta lại tương tác với những con người xung quanh đều là những đứa trẻ con nữa. Thực sự thầy nhìn ra thế giới bên ngoài, thầy không khác gì cái việc mà Đức Phật nhìn ra bên ngoài thấy chúng sinh quá là khổ đau, quá là lạc lối, quá là mộng du, mà không hề biết gì cả. Thế mà vẫn rất ung dung để chơi, rất là hoan hỉ, rất là rong chơi. Khổ đau thì đầm đìa ra, mà quen khổ đau rồi, nên là thấy cãi nhau là chuyện bình thường, phiền não là chuyện bình thường, sáng nắng chiều mưa là chuyện bình thường. Không, không phải, khổ quá là quen, chứ không phải bản chất cuộc đời nó phải như vậy nha. Ok, đấy thì ngày hôm nay chia sẻ như vậy để cho chúng ta thấy có rất nhiều hạt giống chúng ta cần phải tìm hiểu. Chúng ta tìm hiểu về nhau để thực sự thấu hiểu nhau, yêu thương được nhau, chấp nhận được nhau, nâng đỡ được nhau, đồng hành được với nhau. Chúng ta đến một mối quan hệ, chúng ta phải biết bài học của chúng ta là cái gì, mượn cái mối quan hệ này để khơi mào các hạt giống bên trong chúng ta lên, để chúng ta thông qua mối quan hệ đấy với chồng, với vợ, với con, với bố, với mẹ, với bất kỳ cái gì, để chúng ta chuyển hóa cái hạt giống trong tâm của mình, để chúng ta trở thành người bạn tốt nhất của mình, để chúng ta trở thành cái người tri kỷ của mình,
chúng ta nâng đỡ được mình, chuyển hóa được mình. Đấy, chúng ta làm cho mình an vui hạnh phúc được. Sau đấy rồi chúng ta mới có khả năng lan tỏa cái niềm hạnh phúc đấy, cái sự bình an đấy, cái sự dễ thương đấy của mình sang cho người khác nhé. Thế nên là chúng ta cần phải rất hiểu rõ một mối quan hệ nó bản chất của nó không phải xấu hay là tốt. Tất cả mọi thứ trên cuộc đời này nó diễn ra theo cách của nó, còn qua lăng kính của chúng ta, qua năng lực của chúng ta, qua khả năng nhìn nhận của chúng ta, qua cái nội lực của chúng ta, nó sẽ quyết định. Ví dụ chúng ta ra biển mà chúng ta không biết lướt sóng thì chúng ta sẽ bị say sóng, sóng nó nhỏ xíu chúng ta cũng chết. Còn nếu chúng ta biết lướt sóng, ôi thì mấy con sóng càng lớn chúng ta càng thích. Nếu chúng ta không có nội lực thì đời sống nó khó khăn một chút là chúng ta bị nhấn chìm liền. Còn nếu chúng ta có nội lực thì một chút khó khăn của đời sống lại làm chúng ta cảm thấy rất là thích thú, rất là thú vị, và giúp cho chúng ta rất thành công. Nếu chúng ta yếu đuối bé nhỏ, dính mắc phụ thuộc, thì hạnh phúc của chúng ta hoàn toàn phụ thuộc vào chồng vợ, cha mẹ, con cái, và đời chúng ta chắc chắn là khổ đau. Còn nếu chúng ta rất là vững chãi, có hạnh phúc tự thân, cổ phiếu chúng ta có giá, vị thế chúng ta tăng lên, thì bất kỳ lúc nào chúng ta cũng rất là an toàn trong bất kỳ mối quan hệ nào. Mọi người nhớ một cái câu rất hay là con chim nó không sợ cái cành cây bị gãy, vì bất kỳ cành cây nào cũng có thể gãy, mà mình trông nhìn từ xa trông nó cứng cáp, khi mình bay đến đậu vào phát nó gãy luôn. Con chim nó không sợ cành cây bị gãy, vì bản chất vì sao? Vì nó tin tưởng vào đôi cánh của mình. Chúng phải tập trung vào năng lực của mình, chúng ta phải tập trung vào nội lực của mình. Chúng ta phải hiểu chúng ta là ai, chúng ta muốn cái gì trên cuộc đời này, chúng ta đến với một mối quan hệ để làm cái gì, cùng nhau tìm kiếm điều gì trong cuộc sống này, nâng đỡ nhau được cái gì, nội lực đến ra làm sao, đúng không? Thì chúng ta phải tự tin vào cái hạnh phúc tự thân của mình, tự tin vào cái năng lực của mình có thể dẫn dắt được mình và dẫn dắt được người khác. Còn duyên thời thời ở, hết duyên thời thì đi, đúng không? Giúp được nhau thì tốt, mà không giúp được thì thôi. Ai cũng phải học bài học của người đấy hết. Đến với nhau phải giúp nhau trưởng thành và hạnh phúc thì được. Còn đến một đoạn không còn giúp nhau trưởng thành và hạnh phúc thì dừng lại, có gì đâu mà nghiêm trọng, đúng không? Chỉ là bài học trong cuộc đời thôi mà, nha. Thì đấy là cái buổi chia sẻ ngày hôm nay của chúng ta, để chúng ta hiểu thì ra muốn yêu thương người khác phải hiểu nhiều thế cả. Ô, đơn giản thế. Tình yêu cả đời mà, cả luân hồi sinh tử mà, không biết bao nhiêu nhân duyên nha, gọi là ân tình rồi gọi là oán thác ở nhiều đời nhiều kiếp nó dồn lại. Mình tưởng mình dễ dàng mình xử lý toàn bộ câu chuyện đấy à? Nếu mình không có trí tuệ đấy, nếu mình không vững chãi đấy, nếu mình không thấu hiểu đấy, thì chắc chắn đời mình sẽ là mồi ngon của khổ đau mà thôi. Mình sẽ lạc vào một cái thế giới, mình sẽ lạc vào một thế giới mà không có lối thoát, mình sẽ lênh đênh ở giữa biển cả. Nên mọi người nhìn nó đơn giản quá, nhiều khi mọi người cứ là nam, mọi người cứ là nữ, lớn lên mọi người cứ yêu đương xong lấy vợ chồng. Ngày xưa thầy cũng yêu mà, thầy cũng biết mà, nhưng sau khi thầy tỉnh rồi thầy biết rồi, thầy không nên đi sâu vào cái đấy. Hiểu không? Quá sức với thầy, hiểu không? Nó không phù hợp với lý tưởng của thầy, nó không phù hợp với con đường của thầy. Con đường của thầy là con đường của con người, của công chúng. Toàn bộ thế giới là nhà của mình, là người thân của mình, là ruột thịt của mình. Không nên có sự tách rời, không nên có sự phân biệt. Tách rời phân biệt là khổ đau. Đúng không? Ngay cả tất cả mọi người là người thân ruột thịt của mình cũng không nên dính mắc ấy. Chứ không phải là mỗi cái chuyện liên quan đến cái việc mà gọi là mình không còn cá nhân riêng tư mà mình không đau khổ đâu. Mình sẽ dính mắc cái gì mình sẽ khổ cái đấy. Dính mắc vào tôn giáo của mình, dính mắc vào tuổi đời của mình dính mắc vào cái giới tính của mình dính mắc vào cái gì mình cũng khổ. Cái gì mình đưa vào tôi, những thứ của tôi, quan điểm của tôi, suy nghĩ của tôi, tên gọi của tôi là mình khổ, chứ không phải mỗi chồng tôi, vợ tôi đâu, con tôi đâu nha.
Thì đấy mới là hạt giống sâu xa, còn hình tướng nó là thế nào cũng được. Nên chúng ta học ở đây là chúng ta phải hiểu được bài học, không phải nói mối quan hệ vợ chồng, mà nói đến tất cả mọi thứ trên cuộc đời này mà chúng ta dính mắc. Những cái pháp thích ý vừa lòng, những cái pháp khả ái, từ hình ảnh đẹp, âm thanh hay, mùi thơm vị ngon, sự xúc chạm êm ái, rồi những suy nghĩ tốt đẹp, đều là rủi ro và nguy hiểm, đều là những thứ mà mật ngọt chết ruồi, đều là những thứ mà chỉ là những viên thuốc độc bọc đường. Nơi nào có pháp thích ý vừa lòng, nơi đấy sẽ có khổ đau đấy, nếu mình không tỉnh. Mà con người thì suốt ngày đi tìm pháp thích ý vừa lòng, làm sao mà sẵn sàng sống với pháp không theo ý mình. Trời nóng rồi mệt mỏi này kia không ai thích cả. Nên thực ra chúng sinh chỉ có đau khổ giống kiểu mấy con thiêu thân ấy. Cứ nhìn thấy ánh sáng là lao vào, giống như con thiêu thân lao vào cuộc chơi thế gian, đúng không? Lao đầu ở đấy, cứ nhìn thấy ánh sáng lao vào thế đẹp mà, thế tốt, mà lao vào xong thì chết. Kinh, sợ lắm nha. Đúng rồi, yếu, không dám ra gió nên mới tỉnh, hiểu không? Tỉnh lắm nha. Đấy là nói về tỉnh trong một vấn đề thôi, còn nếu mình không, mình tham gia vào bất kỳ chuyện gì trên cuộc đời này, tâm mình nó lại bị bất thiện liền. Thầy có nhiều công việc lắm, thầy có nhiều thứ lắm, nếu thầy không tỉnh một phát thầy bị cuốn vào công việc, thầy cuốn vai trò trách nhiệm, thầy cuốn vào lý tưởng, thầy cuốn này kia, thầy lại khổ như thường. Thầy chẳng khổ vì vợ vì con, thầy lại khổ vì một đống con này này. Đấy, một cái đống con này, mấy trăm đứa trên Zoom này, mấy trăm đứa trên TikTok này. Này còn bao nhiêu đứa trên thế giới này, thầy vẫn cứ tưởng nó là con của thầy cứ đi làm mãi này. Nó như một cái nhà tù, thầy không thoát ra được này, không đùa được đâu nha. Nên thực sự là không tỉnh thì đời chỉ có khổ thôi. Nhiều khi chia sẻ cho mấy đứa để tự nhắc nhở bản thân mình cho nó tỉnh như thế nha, chứ không đơn giản tí nào cả. Khiếp lắm, đúng rồi, khiếp lắm Đại ạ. Không, nhiều đứa nó thích khổ đau, nhiều đứa nó cần khổ đau. Làm sao để tỉnh à? Học thức tỉnh mũi sống, thấy chưa? Đứa nào chưa tỉnh thì học thức tỉnh mũi sống, thấy chưa? Anh em ở trên TikTok thì nhắn tin vào kênh TikTok của thầy nha, hoặc là nhắn tin vào bất kỳ video nào, bảo con đăng ký thức tỉnh sống, vì mai là hạn cuối cùng. Ngày mai là hạn cuối cùng để đăng ký khóa thức tỉnh sống K37. Hiện tại gần 300 người rồi. Ngày mai là hạn cuối cùng vì ban tổ chức không có đủ nguồn lực. Chứ nếu mình để thêm 1 2 tuần nữa phải đến 500 người là mình không có đủ nguồn lực. Mình không có đủ nguồn lực để chăm sóc. Dịp này mình hơi neo người nhá, nên chỉ có khoảng 300 người thì ok. Còn nốt ngày mai là cái hạn cuối cùng, không thì mọi người sẽ đăng ký để mà học vào khóa K30, 39. 39 online là vào tháng 12 nhá. Đăng ký vào đấy. Nhưng mà đăng ký sau thì có thể đăng ký K39 nhưng mà được dự thính K37. Đăng ký trước nhưng mà dự thính nha. Dự thính K37. Online hết nhé, tất cả khóa học đều online. Học chính là tối thứ hai với tối thứ sáu, còn tối thứ tư là tối sinh hoạt, rồi chữa lành cùng với thầy nha. Nhưng mà cuối tuần này mọi người nhớ, cuối tuần này mình có 2 buổi, 2 ngày học liên quan tình yêu hôn nhân. Cuối tuần sau có 2 ngày học liên quan đến cha mẹ con cái. Rồi sau ngày mùng 6 tháng 9 khai giảng lớp thức tỉnh, thì cái ngày 17 tháng 9 thì khai giảng lớp cha mẹ tỉnh thức, tình yêu hôn nhân tỉnh thức. Xong rồi ngày 22 tháng 10 thì khai giảng lớp cha mẹ tỉnh thức. Tất cả các lớp online của mình đều miễn phí hết nha. Mọi người nhắn tin vào kênh TikTok của thầy nha, cứ nhắn tin vào kênh TikTok hoặc là vào bất kỳ cái video TikTok nào, nhắn là thầy ơi con muốn đăng ký học, thì ban tổ chức sẽ gửi tin nhắn vào TikTok cho mọi người, xong mọi người gửi cái số điện thoại Zalo, mọi người chat nhắn tin vào thì mọi người nhắn thẳng cái số điện thoại Zalo vào đấy, thì ban tổ chức sẽ tương tác với mọi người nha. Rồi, cảm ơn cả nhà. Hôm nay chúng ta hoàn thành nhiệm vụ, hoàn thành xong buổi livestream trong tuần này. Tuần này chúng ta không còn buổi livestream nào đâu, sang tuần sau chúng ta sẽ có lại buổi livestream khác, nhưng tuần này thì hết rồi. Các buổi tối sắp tới đều có lịch hết rồi. Phòng thầy ở ở ở Phước Sơn nó có nhiều côn trùng bay lắm, bọ xít rồi con này con kia bay vèo vèo xuống.
Rồi, cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Hy vọng rằng mọi người đã có một chút tỉnh tỉnh thức trong mối quan hệ tình yêu hôn nhân, để biết rằng trước khi yêu một ai đấy, trước khi cưới một ai đấy, trước khi sống tiếp với một ai đấy, chúng ta xem là chúng ta đã hiểu bản thân chưa, chúng ta đã hiểu người khác chưa, chúng ta đã hiểu những cái hạt giống trong tâm chưa, chúng ta hiểu bản chất của cuộc đời chưa. Nghe, chứ không thì đời chúng ta sẽ khổ. Nghe, chắc chắn sẽ khổ đau. Mọi người có thể xem lại cái buổi video này trên kênh Facebook à? Dạ, có không? Trên Facebook của tên là Thầy Thích Phước Minh ấy, thì Facebook có live stream ấy. YouTube thì mình không live stream nhỉ? Thì mình có live stream trên Facebook, mọi người có thể xem lại nha. Rồi, cảm ơn cả nhà rất nhiều. Trả lại cho Ngọc Hòa. Dạ thầy, dạo này thầy đúng giờ quá. Rồi con biết ơn thầy rất là nhiều. Dạ, cả nhà cùng thả tim và gửi lời biết ơn đến thầy nhé. Nhà mình ngày hôm nay thầy đã chia sẻ chúng ta về việc là làm thế nào để thấu hiểu người bạn đời của mình, đúng không ạ? Để dành cho những ai chưa bước vào hôn nhân và những ai đang bước vào hôn nhân. Thì cái món quà cuối tuần này thì nó còn lớn hơn rất là nhiều, không chỉ là hơn 2 tiếng mà thầy đã chia sẻ cho nhà mình tối ngày hôm nay, mà nó còn là mấy chục tiếng đồng hồ cả nhà. Thứ bảy chủ nhật từ 8 giờ cho đến 20 giờ cuối tuần này sẽ diễn ra lớp học online qua Zoom. Chủ đề đó là tình yêu hôn nhân tỉnh thức. Đó thì em cũng có gửi cái đường link đăng ký xuống dưới mục chat ấy, thì nhà mình có thể vào nhóm Zalo hỗ trợ, hoặc nhà mình nhắn tin cho vào số của chị Lê Thanh Zalo để chúng ta được hỗ trợ. Và để em có nói đấy, thì ngày mai đã đóng link đăng ký lớp thức tỉnh đích sống rồi, và đây là cái lớp học quan trọng nhất cuộc đời mà thầy luôn luôn khuyến khích tất cả chúng ta ai cũng nên học ít nhất một lần trong cuộc đời. Và chắc chắn là sau học một lần thì ai cũng biết rằng là mình phải nên học thêm nhiều lần nữa. Đó nên nhà mình được đỡ cái lớp học này, nó thực sự rất là sâu sắc, để cho chúng ta thấy được rằng là không chỉ là cái nền tảng vững chắc cho cái cuộc đời này đâu, mà nó có cho cả hành trình luân hồi sinh tử của mình nữa. Nên nếu mà đủ duyên đấy thì hãy bám giết thầy không rời tay nhà mình nha. Dạ, và hãy bám giết những người bạn đồng tu và đoàn thể đồng tu của mình. Dạ đúng rồi, hết ngày mai thì mới đóng link đăng ký lớp K37 nhà mình nhé. Sang đến ngày mùng 5 tháng 9, nếu như nhà mình đăng ký muộn là nhà mình sẽ phải đợi thêm 3 tháng nữa. 3 tháng, gần 4 tháng nữa. Có thể cuối năm, cuối tháng 12 thì mới có khóa học tiếp theo. Thì thực sự khóa học nó rất là giá trị, nên là chúng ta đừng bỏ lỡ. Chúng ta cũng có thể thấy là rất là nhiều những màn hình Zoom đang được bật, đúng không ạ? Có chị Minh Thùy ạ, có anh Tăng Quang Đạt này, có chị Lê Thành này, có chị Tuyết Hạnh này. Đó, đã và đang tham gia những cái lớp học thức tỉnh lối sống của chúng ta. Trong Zoom của chúng ta ngày hôm nay còn có rất là nhiều những chiến binh tỉnh thức nữa. Và những chiến binh tỉnh thức thì thầy cũng có đưa ra, đó là phải tốt nghiệp và thi đạt được bằng của lớp thức tỉnh lối sống. Đó, thì thực sự đây sẽ là cái lớp học rất là quan trọng và cần thiết. Và cuối tuần này nếu như nhà mình sắp xếp được, nhà mình đừng bỏ lỡ lớp học à, yêu trưởng thành hôn nhân tỉnh thức, diễn ra 2 ngày online qua Zoom. Bởi vì như em cũng nói đầu giờ, nó rất là đặc biệt, bởi vì đây là lần đầu tiên thầy dạy online trên Zoom từ sáng đến tối trong vòng 2 ngày liền. Đó, nhà mình lần đầu tiên trong vòng kể từ ngày thầy thành lập Belly đến giờ, đúng không ạ? 2 ngày liền dạy trên Zoom. Và như nhà mình ngày hôm nay, nhà mình chỉ được nghe thầy khoảng hơn 2 tiếng, nhà mình thấy rất là giá trị, đúng không? Thì 2 ngày liền mà chúng ta được nghe thầy, chúng ta được thầy coach trực tiếp. Ngày hôm nay thì khi mà thầy trả lời những câu hỏi của các anh chị học viên, thì do là thời gian nó có hạn, nên là thầy mới chỉ trả lời trong một cái mỗi một câu trả lời thì chỉ được một vài phút nhất định thôi. Nhưng mà cuối tuần này khi mà chúng ta đủ duyên, chúng ta đăng ký lớp, thì chúng ta sẽ được coach trực tiếp với thầy. Đó, trong những ca coach của thầy thì có rất là nhiều anh chị đôi khi là kể những cái khổ đau của mình nó nhiều tiếng đồng hồ nhà mình. Đấy, có một cái ca coach dài nhất là câu chuyện của học viên kể về những cái nỗi khổ niềm đau của mình với thầy, nó lên đến 7 tiếng đồng hồ nhà mình ạ, ở lớp học trực tiếp. Cho nên là đôi khi là khi mà nhà mình tham gia vào những lớp học của Bailey rồi ấy, thì nhà mình sẽ thấy được rằng là những cái nỗi khổ của mình đôi khi nó không bằng 1/100 của người khác.
Đó, chúng ta cứ nghĩ rằng là mình là cái người khổ nhất trần đời, nó không ai khổ bằng mình này. Chồng mình có người thứ ba đi cặp bồ cặp bịch, rồi con mình thế này thế kia, rồi và mẹ chồng mình, rồi bố chồng mình thế này kia. Nhưng mà khi chúng ta được lắng nghe những câu chuyện của những học viên khác ấy, thì chúng ta mới thấy được rằng là ôi trời ơi, sao trên đời này lại có người khổ như thế vậy. Thế là tự khắc mình nghe câu chuyện của người khác, mình lại tỉnh ra câu chuyện của chính mình. Mình mới thấy là cái khổ của mình ấy, nó không bằng cái gì so với người khác, thế là thôi không cần thầy chữa lành nữa. Đấy, có nghĩa là rất là nhiều anh chị là đăng ký học chữa lành, nhưng mà đăng ký để được thầy chữa lành, nhưng mà sau khi đã nghe những câu chuyện của người khác rồi thì mới thấy là tự được chữa lành, thấy nỗi khổ của mình nó bé nhỏ quá, đấy, tự xử lý được. Hay thêm nữa rằng là thông qua cái việc mà thầy coach cho người khác ấy, mình cũng sẽ nhìn ra được chính cái hình ảnh của mình. Nhưng ngày hôm nay thầy bảo là khi mà thầy chiếu cái slide, đúng không ạ, thầy bảo là thầy viết cho chính bản thân chúng ta, nhưng mà từ cái đó chúng ta cũng có thể suy ra được là chồng của chúng ta như thế nào, vợ chúng ta ra sao, rồi những người xung quanh chúng ta như nào. Bởi vì như thầy nói, nó là ai cũng bất lực trong cuộc chiến với chính mình. Đấy, và nó không có cuộc chiến nào ở bên ngoài cả. Như có nhiều chị chia sẻ một comment đúng không, đó là con nên biết ơn người thứ ba, hay là con nên biết ơn bài học mà người thứ ba mang đến. Nhưng vấn đề ở đây ấy, như ngày xưa những cái lần đầu em nghe thầy là việc gì ai mà có phải có trách nhiệm với ai ấy, tức là lúc ấy là mình chưa đủ hiểu. Đấy, cho đến cái thời điểm này này, hoặc là đôi khi mình không chấp nhận, tại vì là trong cái suy nghĩ của mình bao nhiêu năm tháng qua là bố mẹ sinh ra con cái thì phải có trách nhiệm nuôi dạy con cái, đúng không ạ, phải có trách nhiệm này với con, kia với con chứ, vợ chồng với nhau thì phải có trách nhiệm chung thủy nhau, yêu thương nhau, hay là ờ, nói chung là trong cái suy nghĩ và cái tư duy của mình suốt bao nhiêu năm tháng cuộc đời, đấy, là mình nghĩ là người này, người thân trong gia đình phải có trách nhiệm với nhau. Thế nhưng mà khi mà chúng ta được thầy chia sẻ cho, đúng không ạ, chính mình phải có trách nhiệm mình trước, còn không ai có trách nhiệm phải có trách nhiệm với ai cả. Mọi người chỉ là những người bạn đồng tu của nhau thôi. Đó, chồng mình cũng là người bạn đồng tu của mình, vợ mình cũng là người bạn đồng tu của mình, hay là bố mẹ mình cũng là những người bạn đồng tu của mình, và chúng ta mượn cái bụng bố mẹ để ra đời nhờ cái nhân duyên mà mình làm con của bố mẹ mình. Như thầy nói, đôi khi bố mẹ mình kiếp trước nên lại là à, con của mình thì sao, đến cái kiếp này thì vai diễn lại đổi lại, đấy, như thế. Nên là thành ra là hay khi thầy nói là làm gì ai mà có phải có trách nhiệm tha thứ cho ai, đúng không. Đôi khi là chúng ta cái sự sân si ấy, bên trong chúng ta này, thì chúng ta sẽ rất là uất hận, và chúng ta sẽ rất là căm phẫn, bởi vì người chồng này đã phản bội mình. Đấy, bởi vì cái người thứ ba này đã cướp chức cấp chồng của tôi, đúng không ạ, nên chúng ta sẽ rất à, là oán trách, là trách móc cái người đã đem đau khổ cho mình. Nhưng mà khi học học rồi ấy, chúng ta có trí tuệ rồi, thì chúng ta nhận được rằng là trên cuộc đời này không có ai là đem đến đau khổ cho mình hết. Bản chất là cái tâm của mình, đúng không ạ, cái tâm của mình nó bị dính mắc, nó bị phụ thuộc đó vào cái cảm giác dễ chịu và cái đối tượng bên ngoài. Cho nên khi mà đối tượng bên ngoài thay đổi, cái món ăn này hôm nay nó không còn ngon như ngày hôm qua nữa, người chồng ngày hôm nay thay đổi rồi, đi yêu người khác rồi, không yêu mình nữa, thì bắt đầu là mình trách móc, mình nghĩ rằng là cái người kia có lỗi với mình. Và mình đôi khi á, có rất là nhiều các anh chị khi mà đến thì chia sẻ rằng là con không thể nào mà tha thứ được cho người bố của con không thể nào mà tha thứ được cho mẹ đẻ của con. Đấy, cái sự uất hận đó là con đã mang trên mình suốt 20 30 năm vừa qua rồi, và con không thể nào mà buông xuống được. Thì khi mà thầy bắt đầu đưa ra những cái nhận thức tư duy đúng đắn là ai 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 tha thứ cho ai, con có quyền được tha thứ cho người khác à. Ờ, đó thì chúng ta nhận ra được rằng bản chất đấy mình là không phải là cái tôi cái ta này đấy, mình là những cái tiến trình tâm sinh diệt liên tục. Thì để mà hiểu được rõ cái điều đấy là chúng ta phải đi vào hành trình thức tỉnh minh sống. Đó, nó là một cái hành trình mà nó kéo dài trong 3 tháng, để mà mình bắt đầu mình vỡ ra những cái nhận thức, những cái tư duy đúng đắn, những cái sự thật về cuộc đời. Đó, một vài những sự thật, đúng không ạ, rằng cuộc đời này không ai phải có trách nhiệm với ai. Đấy, chúng ta là những người bạn đồng tu của nhau. Đấy, bản chất chúng ta không phải là tên tuổi danh xưng, hay là cái tôi cái ta này. Đấy, thì đó là một vài những cái sự thật thôi. Thì khi mà chúng ta có một cái video rất là viral, và video đó là video được nhiều lượt xem nhất của thầy trên TikTok, là cái video mà thầy bảo là tu là để thấy được sự thật. Đó, tu là để mình thấy ra sự thật, và khi mà mình thấy ra được sự thật rồi thì mình sẽ tự khắc mình buông được cái khổ đau xuống. Và sau này khi nhà mình đã dấn thân sâu hơn vào hành trình tỉnh thức rồi ấy, thì mình cũng nhận ra được rằng là khổ đau nó không có thật. Đấy, chỉ là mình tự huyễn hoặc lên thôi, và cái tâm của mình nó bị bám chấp vào những cái tư tưởng sai lầm, những cái sự dính mắc,
cho nên là mình đau khổ. Đó, vậy thì thực sự cái hành trình thức tỉnh lý sống nó rất là đáng giá, nên là chia sẻ một đôi chút qua vậy để mong rằng là tất cả những anh chị cô chú ngày hôm nay mình có nhân duyên được tham gia cái buổi Zoom này thì chúng ta cố gắng, nhà mình cố gắng hãy quyết tâm dấn thân quyết liệt trên cái hành trình này. Thực sự nó rất là đáng giá, nhà mình ạ, nó đáng giá vô cùng. Nếu như chúng ta cứ nghĩ rằng là mình không có thời gian này, rất là nhiều anh chị biết đến thầy lâu rồi nhưng mà sẽ luôn luôn lấy lý do làm bận, không có thời gian, hoặc là đôi khi mọi người sẽ bảo là thôi chị học trên YouTube cũng được, chị học trên Facebook thầy cũng được. Nhưng mà một cái khóa học mà thầy đã cải tiến suốt 6 năm qua, đã được tổ chức đi tổ chức lại nhiều chục lần, và nó là một cái lộ trình rất là bài bản để mình bóc tách ấy. Đối với em thì cái hành trình mà em học thầy 2 năm qua nó như kiểu bóc cái củ hành tây ấy cả nhà. Đấy, ban đầu mình bóc cái lớp vỏ ngoài ra trước, xong mình bóc dần dần những cái lớp bên trong. Và khi nhà mình bóc hành thì mình thường cay mắt đúng không ạ, hoặc đôi khi là nước mắt mình nó giàn giụa đúng không. Đấy thì cái hành trình tỉnh thức nó cũng như thế, nó cũng có những ngày tháng rất là yếu đuối bé nhỏ thiếu thốn đấy, rất là dính mắc phụ thuộc. Xong dần dần hay như thầy nói là tất cả chúng ta đấy cuộc chiến với chính mình đấy, nửa tỉnh nửa mê đấy. Đấy lúc thì nghe thầy thì rất là tỉnh đúng không, xong rồi thầy đỡ like một vài, lâu lâu thầy mới like một lần, 1 2 tháng thầy mới like một lần, hoặc là lâu lâu là mình bị cái cuộc đời nó cuốn theo cái dòng xoáy, mình lao vào cơm áo gạo tiền, mình lao vào nuôi dạy con cái, mình không nghe pháp nữa, mình không nghe các thầy giảng nữa, mình xa rời các thầy, là mình lại vô minh ngay, là mình lại chạy theo những cái thú vui ngoài đời sống. Và rồi những cái điều đó như thầy nói ạ, cái niềm vui hạnh phúc vậy, lạc thú bên ngoài ấy, nó chính xác nó như là một viên thuốc độc bọc đường ạ. Đấy, hay người ta hay thấy ví là tình yêu như mật ngọt trên lưỡi dao đúng không ạ, vừa nếm cái đã thấy đứt lưỡi chảy máu rồi đấy. Thì nhà mình cứ chiêm nghiệm. Dạ. Rồi cô Tuyết Hạnh, cô Tuyết Hạnh ở ở Hải Phòng, có bảo là theo thầy suốt đời để cả cộng đồng không ai còn khổ đau nữa, chỉ vui vui thôi. Dạ thì dạ chị Hoạt an vui vào học đi mọi người ơi, em đang học khóa K36 đây ạ, em đã tháo gỡ được rất nhiều khổ đau đã theo em suốt bao nhiêu năm. Đấy thì K36 thì vừa diễn ra offline trực tiếp tại Thiền viện Phước Sơn trong 10 ngày liền, thì đúng là những ai phải phước báu lắm, nhà mình phải phải đủ nhân duyên được phước báu lắm là mới được học 10 ngày liên tiếp, là ngập mình trong chánh pháp, trong những cái lời giảng của thầy. Đó. À, rồi thì em biết ơn cả nhà mình rất là nhiều. À, dạ em biết ơn cả nhà mình rất là nhiều đã tham gia buổi Zoom ngày hôm nay. Thì có bạn là Nguyễn Tấn Phát không ạ? Đấy, rồi bạn thời gian qua là mới bắt đầu lớp cao 7 mà thấy bạn nó rất là nhiệt tình rồi. Rồi em rất là hy vọng rằng sẽ được gặp tất cả các anh chị và cô chú mình trong lớp thức tỉnh nuôi sống. À rồi một câu hỏi là sau K37 lại lên K39 luôn ạ. Thì câu trả lời là K38 nó sẽ là lớp offline ở Hà Nội dành cho dành cho nội bộ, tức là dành cho những anh chị muốn dấn thân vào hành trình chiến binh tỉnh thức. Đó. Dạ đúng rồi. Chị Nguyệt Minh bảo nhiều người nghiện nghe thầy nói, thì cũng xin thú nhận với cả nhà là em cũng nghe thầy 2 năm qua mỗi ngày nhà mình những video nhà mình được nghe trên YouTube, TikTok là em ngồi hàng ngày để em lọc ra từng video ngắn đấy, nên là nghe thầy 2 năm dòng dã. Nhưng mà đến bây giờ là vẫn ngồi hàng đêm, vẫn ngồi trong khóa học của thầy từ sáng đến đêm, vẫn chưa chán. Dạ, cho nên là công nhận là bị nghiện là đúng đấy cả nhà, nhưng mà cái nghiện này rất là xứng đáng đúng không ạ. Thực ra là cũng cũng thật sự là rất là cảm thấy là một cái nhân duyên rất lớn, là tại sao nhiều lúc cũng hỏi câu hỏi là ôi tại sao mà mình nghe thầy mãi mình vẫn không thấy chán. Đấy, nghe mãi mà không thấy chán, và có rất là nhiều các kiến thức với cả nhà, đôi khi á chúng ta nghe đến lần thứ mấy chục rồi mà chúng ta vẫn thấy nó mới. Thì lúc ấy em mới đặt một cái câu hỏi nó rất là, có nghĩa là tại sao mà mình học cái lớp một hạnh phúc đến tận lần gần thứ 40 rồi mà mình vẫn ngồi từ đầu đến cuối mình nghe được, hoặc là rất là nhiều cái kiến thức mà thầy đã đi nói đi nói lại rất là nhiều mà mình vẫn thấy nó hơi mới mới vậy nhỉ. Thì mình mới nhận ra là sau mỗi một lần học là mỗi một lần là mình đã khác hơn rồi. Nó là một cái hành trình mà từ những cái ngày mà mình cũng rất là ờ, nhiều cái sự vô minh, nhiều cái sự yếu đuối bé nhỏ dựa dẫm phụ thuộc, rồi cứ mỗi một ngày mình quan sát thân tâm, mình chánh niệm hơn, mình tinh tấn hơn, rồi mình
nghe thầy giảng hàng ngày hàng ngày hàng ngày đấy, thì nó sẽ dần dần nó là một cái hành trình. Cho nên là cái hành trình tỉnh thức phía trước thì nó rất là đáng giá để chúng ta dấn thân vào đấy cả nhà. Bởi vì thực sự nếu mà không dũng cảm quyết liệt dấn thân ấy, thì chúng ta vẫn sẽ còn khổ mãi khổ nữa, còn khổ đến muôn đời, khổ đến muôn kiếp, không chỉ kiếp này mà còn kiếp sau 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 nữa. Bởi vì nếu có chết đi thì mình vẫn tái sinh với tiếp tục cái sự vô minh và tham ái của mình, đúng không ạ? Đức Phật chỉ ra là hai cái nguyên nhân lớn nhất dẫn đến khổ đau, đó là vô minh và tham ái. Đấy, vô minh là mình không có trí tuệ hiểu biết về những sự thật đó, còn tham ái đó là chúng ta tham rất là nhiều thứ trên cuộc đời này, đúng không ạ? Chúng ta tham ăn, tham uống, tham tiền, tham bạc, tham danh, tham lợi này, tham dục này. Đó, thì hai cái nguyên nhân chính đó nó sẽ dẫn đến những khổ đau cho nhà mình. Mà nếu như nhà mình không có tinh tấn để nhà mình nghe pháp, nhà mình thực hành pháp, thì những cái nguyên nhân đấy nó cũng sẽ mãi mãi đi theo mình để nó dẫn đến khổ đau. Đó, nhiều khi tâm mình chuyển mà không biết ý, gặp cảnh mới biết tâm mình thăng hạng ý. Dạ đúng rồi, cảnh là điều rất là cần thiết. Nhà mình có nhớ thầy Minh Tuệ không ạ? Thầy có trả lời một anh phỏng vấn thầy, thầy bảo là thầy ngồi yên ở trong chùa thì thầy thấy nó ít cảnh quá, nên thầy tự nguyện là đi bộ từ Nam ra Bắc để thầy có thể là đối diện với những cảnh khốc liệt nhiều hơn, đúng không? Như là cái việc là mình phải đi xin ăn khất thực này, hay là cái việc là mình phải đối diện với nắng mưa, hay là cái sự rất là khốc liệt của cái cảm thọ là khi mà cái chân của mình nó chạm vào cái mặt đường đất những cái ngày nắng nóng ấy cả nhà, nó cũng rất là nhiều thách thức. Đấy, nên là cũng có một điều mà em thấy được rằng trong hành trình 2 năm theo thầy của em thì ví dụ như là có những lúc thì mình tưởng mình ngon lắm rồi, cái này là rất là nhiều anh chị chia sẻ, là bảo là có những lúc mà tưởng mình ngon lắm rồi, như thầy nói là cứ thấy mình dễ thương, đáng yêu hơn mỗi ngày là tôi, đúng rồi đấy. Nhưng mà khi mà cảnh đến thì cả nhà, khi cảnh đến, đấy, cảnh đến là gì? Cảnh đến là giả sử như mình nghe một vài những cái lời nói từ người khác, hoặc là những cái điều bất như ý đến với mình, hay là những cái khó khăn, thất bại, vấp ngã, hoặc là bất kỳ một cái cảnh gì nó đến, là mình sẽ thấy được cái tâm mình ngay. Đấy là nó chưa đủ vững chãi, nó chưa đủ vững chãi. Nếu mà cảnh nó không đến thì mình cứ ung dung tự tại trong nhà, mình cứ nghĩ là mình ngon lắm rồi đây, nhưng không, cảnh nó đến phát là biết tâm mình liền. Đó, cho nên là cái việc người ta bảo là khó nhất là tu chợ, đúng không ạ? Khó nhì tu nhà, khó ba tu chùa. Nên là ở chợ nó cũng nhiều cảnh, ở nhà thì có cũng pháp là chồng là con, đúng không? Mẹ chồng bố chồng. Đó. À, dạ rồi em xem. Rồi chị Thương Trần bảo là cứ thấy clip thầy là mở ra xem ngay, càng nghe càng thấm, cảm ơn và biết ơn thầy. Dạ cả nhà. Ờ, nghe thầy giảng khác với nhiều người ạ, càng nghe càng hấp dẫn. Dạ rồi, thì cũng có rất là nhiều các anh chị comment trên các bài viết là ban đầu bắt gặp một vài video của thầy là nghe là không có thích thầy, bởi vì đôi khi là thầy sẽ nói hơi ngược các vị thầy khác. Ví dụ chúng ta như mẹ em mà lần đầu nghe câu chuyện là thầy bảo là bố mẹ việc gì phải có trách nhiệm con cái việc gì phải có trách nhiệm với cha mẹ, là mẹ em sẽ phản bác luôn, đúng không? Hay là hầu hết chúng ta những cái lần đầu chúng ta nghe thầy chia sẻ, hay là có một cái video rất là spiral khác của thầy là tại sao mình khổ khi vợ chồng mình có người thứ ba, đúng không ạ? Thì thầy giải thích rất là kỹ là bởi vì mình nghĩ là người chồng đó là của mình nghĩ người vợ đó là của mình, nên là khi mà cái người vợ người chồng đó thay đổi nên là mình mới khổ. Thì á, thì hầu hết comment ở bên dưới là thế không, người chồng đấy không phải của mình thì của ai? Đấy, đúng không? Hay là khi mà thầy nói về chung thủy, đúng không? Thì hầu hết cái nhận thức của mọi người là đã là vợ chồng của nhau rồi thì phải chung thủy với nhau chứ, phải trọn vẹn với nhau đến đầu bạc răng long chứ, đúng không ạ? Thì á, thì thầy chỉ ra là cái sự chung thủy nó là cái sự tự nguyện, là cái đôi khi cái lộ trình tâm của mình ấy, nó mà đi qua cái tiến trình xúc thọ thì nó sẽ dẫn đến ái, mà mình mà không làm chủ được, không cắt xúc được kịp thời là mình sẽ rất dễ dẫn đến thọ và ái, là dẫn đến tình yêu tình cảm. Nên là mọi thứ ấy, như thầy nói là đừng có tin vào lời hứa nó chỉ có ý nghĩa trong khoảnh khắc hiện tại mà thôi. Thì những anh chị hay là cô chú mới lần đầu nghe thầy ấy, mà không hiểu hết được trọn vẹn ý ấy, hay như ví dụ có những cái bài giảng mà thầy phải dẫn dắt từ sáng đến trưa. Đấy, ví dụ thầy còn phải kể đủ các thể loại câu chuyện, đúng không ạ? Thầy phải dẫn dắt đủ các thứ rồi thầy mới đi vào mạch là cái bài giảng đấy. Nhưng mà những video ngắn trên TikTok thì đôi khi nó chỉ có 2 3 phút 5 phút thôi, nó không truyền tải được hết ý, nên là nhiều người nghe sẽ bị dội. Đấy, sẽ phản bác lại thầy, nên là nhiều anh chị bảo chứ
ôi sao những cái lần đầu con nghe thầy con chả thấy thích gì cả, con chả thấy ưa gì cả, nhưng mà nghe thầy nhiều tự nhiên bây giờ con bị cuồng thầy rồi thầy ơi. Đó, nên là nó sẽ là cái hành trình, và nó sẽ là cái tiến trình của mỗi người để dần dần chúng ta nhìn ra được những cái sự thật thông qua những cái điều mà thầy giảng, đúng không ạ? Dạ. Rồi chị Lê Thành, chị Lê Thành chị Thành này là một gọi là một người chị thì chuyển hóa quá là vượt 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 bậc trong đội ngũ Belly rồi. Thì khi mà chị gặp rất là nhiều những cái thách thức trong mối quan hệ vợ chồng đấy, thì khi mà biết được đến thầy thì mối quan hệ của vợ chồng và mối quan hệ của chị với những người thân trong gia đình cũng được cải thiện rất là nhiều, và chị là cái người mà đã độ được cả họ hàng hang hốc đấy, cả khu xóm đi học thầy nhà mình. Cái lớp thức tỉnh mới sống là có phải đến 13 người 13 người nhà chị Thành tốt nghiệp đấy, nhà mình thấy tuyệt vời không ạ? Cho nên là khi mà chúng ta học thầy, chúng ta chạm pháp thầy, chúng ta thay đổi rồi thì chúng ta sẽ rất là ước mong được gieo duyên cho những người thân yêu của mình cũng học thầy và cũng chạm thầy để có thể tỉnh thức. Đó. Dạ, giờ đài pháp nhà con mở cả ngày thầy ạ. Ông địa nhà con chắc cũng nghiện giọng thầy rồi. Rồi em đọc comment của cả nhà. Rồi thì tuy nhiên là em cũng muốn chia sẻ với cả nhà một cái điều này nữa. Đấy, một cái điều này nữa. Ví dụ thầy bảo là còn bản ngã, là còn khổ đau, là còn cần phải chữa lành, là còn cần phải là còn tổn thương, đúng không ạ? Đó, nên là chúng ta phải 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 nhớ cái câu đó. Thì đôi khi sẽ nhiều anh chị chưa biết bản ngã là gì, vô ngã là ra sao. Đấy, cho nên là với cần đi vào hành trình thức tỉnh mới sống để mình biết là bản ngã là cái gì đây. Đấy, vô ngã là như thế nào. Đó, nó là những cái cốt lõi, nó rất là cốt lõi, bởi vì đôi khi ở bên ngoài kia này chúng ta sẽ gặp rất là nhiều khoa học về chữa lành, hoặc đôi khi là tivi còn lên án các lớp học về chữa lành luôn, bởi vì đôi khi nó sẽ là chữa lành phần ngọn, nó là chữa lành phần ngọn nhà mình. Đôi khi chúng ta chỉ xoa dịu vết thương được một chút rồi đâu lại vào đấy liền. Đó, nên là những cái trí tuệ mà Đức Phật truyền tải đã là gần 2.600 năm rồi, và những gì mà thầy chia sẻ lại với chúng ta cũng là những cái lời dạy của Đức Phật, để thầy mong muốn rằng đưa đạo vào đời, để cho chúng ta thông qua những lời dạy của Đức Phật thì chúng ta có thể thấy được những sự thật về cuộc đời để chúng ta buông bỏ, chúng ta buông buông những cái nỗi khổ niềm đau xuống, bởi vì những cái nỗi khổ nó không có thật, nó là do tâm trí mình này nó huyễn hoặc lên này. Đấy là do cái sự bám chấp, cái sự dính mắc, cái sự chấp ngã của mình này. Cho nên là thực sự những kiến thức trong lớp thức tỉnh lối sống nó rất là gốc rễ, thầy truyền tải rất là sâu sắc, chi tiết và tỉ mỉ, để chúng ta thấy được chính mình, thấy được cái tâm của mình nó vận hành như thế nào, nó có lộ trình ra sao. Và khi mình đã hiểu thấu được cái tâm mình rồi thì mình sẽ hiểu được tất cả mọi người, rằng là cái tiến trình tâm nó là như thế vậy. Đấy, nên là bất thiện và thiện nó cứ đánh nhau, nó cứ đan xen như thế, nên là mình cần phải có chánh niệm, nó là cốt tủy của tu tập. Đó. Dạ rồi, anh Quang Trần bảo là biết ơn thầy đã xuất hiện trong cuộc sống gia đình em, cho em niềm tin, khát khao, mục tiêu và vô cùng nhiều những khái niệm yêu thương, biết ơn thầy. Dạ rồi, chị Nguyệt Minh thì khen thầy hết lời, là lời lẽ thầy quá logic không từ. Dạ, thì cũng có rất nhiều anh chị trên TikTok comment rằng là không biết thầy có phải là chuyên gia tâm lý hay là bác học triết học không. Đấy mà thầy giảng logic quá. Rồi, em biết ơn cả nhà mình rất là nhiều nhá. Thì chia sẻ vậy để gieo duyên thêm cho cả nhà. Cho nên là nhà mình dấn thân quyết liệt nha, dấn thân quyết liệt. Là lớp thức tỉnh mới sống chỉ còn ngày mai nữa thôi. Chỉ còn mở link đăng ký đến ngày mai cho khóa học 3 tháng tới. Nó sẽ là một cái hành trình đáng giá nhất cho cuộc đời của cả nhà mình, nếu như nhà mình đủ duyên dấn thân tham gia học. Đó. Dạ, em biết ơn nhà mình rất là nhiều. Thì dạ, bây giờ thì em sẽ mở mic cho cả nhà để cả nhà sẽ cùng gửi lời biết ơn đến thầy và chúc nhau ngủ ngon nhé cả nhà mình. Và rất mong là được gặp lại cả nhà mình trong buổi khai giảng các thức tỉnh bí sống và trong 2 ngày thứ bảy và chủ nhật cuối tuần này ạ. Thầy Dạ, ạ, chúc thầy ngủ ngon. con Cảm chào ơn thầy, con cảm ơn thầy, cả nhà. tất cả mọi người. Xin được biết ơn thầy ạ. Biết ơn thầy Biết và ơn tất thầy ạ. cả mọi người. Xin được Cảm biết ơn ơn thầy tất nhiều. cả mọi người. Ngủ Chào ngon, tất cả mọi người. ngủ ngon nha. Ngủ ngon. Một ngày Dạ. mai Chúc mọi người ngủ ngon. Ban tổ chức lại ban tổ chức tối tối thứ năm mình có một cái Tối thứ năm mình có một cái buổi tối buổi thứ năm về thứ năm với thứ bảy mình sẽ có buổi về canxi nhé, chuyên gia có sức buổi về khỏe canh chia sẻ chúng ta về canxi.
về cái canxi ảnh hưởng đến sức khỏe chúng ta ra sao, có hai buổi tối thứ năm với thứ bảy. Thiếu canxi là 147 bệnh. Đấy, nên là chúng ta có thể tìm hiểu thêm. Trước chúng ta đã tìm hiểu về enzyme rồi, hôm tới là tối thứ năm với tối thứ bảy chúng ta sẽ tìm hiểu về canxi nhá. Mọi người lên trên cộng đồng, thì cộng đồng chúng ta đang phát triển thêm những kiến thức về sức khỏe thuận tự nhiên nha. Sắp tới chúng ta có thêm nước sạch, có hệ thống máy lọc nước sạch. Đấy. Đấy, rất nhiều thứ kỳ diệu mà hệ sinh thái chúng ta đang tiếp chạm nha. Thì chúng ta chờ đợi thêm tối thứ năm với tối thứ bảy chúng ta hiểu thêm về canxi, là cái một trong những cái chất khoáng quan trọng nhất trong cơ thể, ảnh hưởng vào hầu hết chúng ta bị thiếu canxi, nên chúng ta sẽ hiểu thêm nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. À, Dạ, con cảm ơn thầy. Cảm ơn thầy. Em xong rồi ạ. Biết ơn thầy ạ. dạ rồi em biết ơn cả nhà mình. Em xin phép được kết thúc phòng Zoom tối nay hôm nay ạ. Em chào cả nhà. Chào em. Dạ, con chào thầy. Xinh xinh nhỉ. Con biết ơn thầy ạ. Biết ơn cô em xinh. Dạ vâng, chào em chào cả nhà mình.